Họa sĩ nổi tiếng có tài sản hàng trăm tỷ, đàn ông hễ có tiền là bắt đầu đổ đốn. Chỉ còn 2 ngày nữa là đến sinh nhật họa sĩ Tiểu Ba. Ji-hee dẫn con gái Biner tới chúc mừng ông ta. Chúc mừng chỉ là cái cớ, mục đích thật sự là vòi tiền. Có điều tính cách của hai mẹ con khác nhau hoàn toàn. Ji-hee chỉ biết ngửa tay xin tiền. Họa sĩ là cây admin của bà ấy. Nếu một ngày nào đó họa sĩ không cho tiền nữa, có lẽ bà ta không nuôi nổi bản thân. Còn Biner thuộc típ người tự lập, hoàn toàn trái ngược với mẹ cô ấy, thà đi kiếm tiền, đi vay tiền cũng không muốn mở miệng xin họa sĩ. Biner không muốn mình còn trẻ mà có thói quen tiêu tiền của người khác như mẹ. Thân là họa sĩ nổi tiếng có tài sản hàng trăm tỷ, biệt thự nhất định không thể thiếu. Xung quanh cây cối bao trùm nó nước hữu tình, khung cảnh đẹp, khỏi phải ban. Có biệt thự thì nhất định phải có bảo mẫu. Nghe bà ấy nói họa sĩ không còn nhiều thời gian, vì thế muốn tổ chức buổi tụ họp gia đình. Đây cũng là lần đầu tiên ông ấy mời tất cả mọi người tham dự. Ki-hee và Bi-nhi-han là người đầu tiên đến nơi. Trong nhà ngoài bảo mẫu ra có Chính Bảy mới chuyển đến 1 năm trước. Chính Bảy và Tiểu Ba không ưa nhau là điều đương nhiên. Họa sĩ dám để họ ở cùng nhau, chứng tỏ ông ta thật sự có thực lực. Chính Bảy không khách sáo với Tiểu Ba là bình thường, nhưng ngay cả bảo mẫu cũng không coi bà ta ra gì, dường như mình mới là chủ nhân căn nhà. Sau khi Ki-hee và Biner vào trong, em trai họa sĩ Go Chun cũng tới. Tên này không hề đơn giản, có 5 tiền án tiền sự, vừa mới ra tòa 2 tháng trước. Tiểu Ba mang rất nhiều đồ đạc, có vẻ muốn ở lại lâu. Lý do là vì căn nhà đang tu sửa, muốn thay đổi phong cách gì đó. Bảo mẫu đánh giá hai người này là người đàn bà tham lam và người đàn ông giàu hoạt. Có điều bà ta đánh giá rất cao Biner. Cô ấy hiểu chuyện không làm phiền người khác. Trong nhà còn có một cô gái thích selfie, chính là con gái của em trai họa sĩ Go Sun. Người bố thường xuyên phải nhập kho. Go Sun không có nơi để đi, chỉ đành ở nhờ nhà họa sĩ. Cô ta không có thiện cảm với Biner, cũng chẳng thèm quan tâm Go Chun. Go Chun vừa đến đã gấp gáp nghe ngóng tình hình họa sĩ, nhưng không phải quan tâm đến sức khỏe mà chỉ để ý tới di chúc của ông ấy. Ki-hee cũng có suy nghĩ giống hắn ta, nhưng bà ta chiếm ưu thế hơn, bởi vì Biner là người duy nhất có tên trong hộ khẩu. Phải biết rằng trong hộ khẩu còn không có cả tên của chính. Rất sung răng, Biner mở tủ ra sắp xếp lại quần áo. Trong đầu bỗng xuất hiện những ký ức đau thương. Xem ra tuổi thơ không hề vui vẻ khi ăn tối. Cả gia đình rất hiếm khi ngồi với nhau. Họa sĩ xuất hiện cùng sự đồng hành của quản lý Ganggu. Người đàn ông này cũng rất ghê gớm. Lúc thì bảo em trai chủ mình hẻo, một lát lại chê đồ ăn hôm nay quá mặn. Có lẽ nghệ thuật gia thường khá kén chọn. Trong mắt Go Chun, ông ta là một lão già đáng ghét đối với bảo mẫu. Họa sĩ là một nhà độc tài hà khắc. Nếu nấu ăn quá mặn, bà ta sẽ phải viết bản kiểm điểm. Ji-hee gắp thức ăn cho ông ấy. Họa sĩ biết ngay ý đồ, hỏi bà ta thiếu tiền đúng không. Tiền Ji-hee lừa được từ chỗ ông ta có thể mua được biệt thự rồi. Lần này cho dù lý do gì ông ấy cũng không cho nữa. Phán xét người lớn xong là đến trẻ con. Họa sĩ cảm thấy Go Sun trang điểm quá đậm, bảo cô ta mau đi tẩy trang. Go Sun không dám làm trái lời. Tiếp đó thành viên cuối cùng trong gia đình lên sàn. Cậu ấy cũng ăn nhờ ở đậu trong nhà này. Hee-jeol là con trai của em ruột họa sĩ. Bàn ăn đã kín cho cậu ấy, định sẽ ăn sau. Young-woo vội vàng đứng dậy nhường chỗ. Người quản lý này là bạn cũ của họa sĩ, tính cách thành thật, thường xuyên bị vu oan giáng họa. Mina cũng nhường chỗ cho Hee-jeol. Họa sĩ đột nhiên bảo cô ấy là đứa bất lịch sự, không thèm ngó ngàng đến người bố thoi thóp này. Mina quay sang nhìn ông ta rồi hỏi hài lòng chưa. Hài lòng mới lạ. Họa sĩ trực tiếp nói thẳng, mình không phải người để tâm đến quan hệ huyết thống, đừng ai mong lấy được tài sản thừa kế. Họa sĩ cũng rất hà khắc với Hee-jeol. Cháu ngoại vẫn đang học đại học chuyên ngành luật, nhưng thành tích không ổn lắm. Họa sĩ bảo lần sau nếu thi không tốt thì tự nghĩ cách đóng học phí. Những người trên bàn ăn có chút sượng chân. Ngoài Sun Jang và Ganggu ra, tất cả đều bị họa sĩ nói một lượt. Sau khi ăn xong, Sun Jang vào phòng suy nghĩ. Nghề nghiệp của bà ấy là đạo diễn phim, phải động não rất nhiều. Mất ngủ là chuyện thường xuyên, mỗi tối đều phải uống thuốc ngủ. Sun Jang ngủ rồi, nhưng bảo mẫu và Go Chun vẫn chưa ngủ. Go Chun cho rằng bảo mẫu có mưu đồ bất chính. Họa sĩ hà khắc như thế, vậy mà bà ta có thể làm trong gia đình này hơn 20 năm. Nếu đoán không nhầm, mục đích của bà ấy chính là tài sản. Suy nghĩ của nghệ thuật gia khác với người thường, nói không chừng sẽ để tài sản lại cho bảo mẫu. Ngày thứ hai sau khi tới biệt thự, Mina ra ngoài chạy bộ. Khi trở về suýt nữa bị chậu hoa rơi trúng đầu. Nếu bị rớt trúng không chết cũng sẽ thoi thóp. Việc này lại khiến Mina nhớ lại những ký ức đau buồn. Hồi nhỏ cô ấy suýt bị đuối nước, hơn nữa còn có một người đứng bên cạnh. Chuyện chậu hoa không ai thừa nhận, cũng không có người chứng kiến. Đám người này thật độc ác, vì tiền mà chuyện gì cũng làm được. Chậu hoa là quà Ki-hee tặng họa sĩ năm ngoái. Bà ta lập tức chĩa mũi tên vào Sun Jang. Sun Jang đương nhiên không thừa nhận, báo cảnh sát cũng không thích hợp. Sắp tới sinh nhật họa sĩ rồi, lúc này gọi cảnh sát đến, không phải tự gây phiền phức sao? Vừa nhắc tới họa sĩ liền nghĩ đến tiền. Nghe nói tranh của ông ta lại tăng giá rồi, một bước có thể bán đến 1 tỷ. Nếu tranh cũng tính vào trong tài sản, nghĩ thôi đã thấy vui. Bina đứng dậy rời đi. Cô ấy không muốn tham gia vào chuyện này. Gian chạy theo nhắc nhở cô làm việc phải cẩn thận, không được gây thù chuốc oán. Nhưng Biner là người duy nhất có tên trong hộ khẩu, cho dù đứng yên không làm gì cả, vẫn trở thành kẻ thù của tất cả mọi người.
Hagun mặc dù có lòng tốt nhắc nhở, nhưng ai biết lòng tốt đấy có mấy phần là thật. Sau khi Hagan rời đi, Mina lại nhìn thấy bản thân hồi nhỏ. Xem ra lúc đó cô ấy phải chịu không ít khổ cực. Vì thế không muốn ở đây nữa, chậu hoa mới chỉ là bắt đầu. Ai biết sau này còn xảy ra chuyện gì. Hi Hi không để cô ấy đi, ngày mai là sinh nhật họa sĩ rồi, chỉ cần nhẫn nhịn một chút rồi ông ấy vui vẻ. Ít nhất cũng lấy được mấy trăm triệu, có tiền có thể hô mưa gọi gió. Hi Hi vì tiền mà không quan tâm đến an nguy của con gái, thậm chí còn quỳ xuống cầu xin cô đừng đi. Mina không còn cách nào khác chỉ đành tiếp tục ở lại. Hi Hi bắt đầu quan sát từng người xem ai đáng nghi. Tiền của họa sĩ nhiều như vậy, bắt đi một người đương nhiên sẽ được nhiều hơn rồi. Cát Chun có tiền án lừa đảo nam, lần hắn ta nhiều quỷ kế. Rất có thể là do hắn làm. Cát Chun bảo Ji Hi cũng không phải loại tốt đẹp gì, phá hoại gia đình người khác. Rõ là tiểu ba mà còn dám động tay quánh. Sun Giang chắc chẳng ai có thể mặt dày hơn cô ta nữa. Lúc đó, may mà họa sĩ chi tiền để cô ta thoát kiếp mùi nhà đá. Ở bên này Biner và Go Sun ghét nhau. Không chỉ là lời đồn, Go Sun chạy tới chọc ghẹo. Chuyện chậu hoa Biner trực tiếp đổ nước lên đầu cô ta. Không ngờ Biner cũng không hề dịu dàng như vẻ ngoài. Thái độ của họa sĩ với cháu trai tốt hơn con gái. Ông ấy thường xuyên nói chuyện tâm sự với cháu trai, nhưng không bao giờ để ý đến con gái. Buổi tối bảo mẫu đang chuẩn bị thuốc cho họa sĩ. Hi Hi đứng bên cạnh nhòm ngó. Sun Yang cũng đến bảo rằng có chuyện cần nói với Hi Hi. Ngày mai là sinh nhật của họa sĩ, phóng viên cũng sẽ tới phỏng vấn. Hy vọng Hi Hi có thể tránh mặt đi. Hai người cùng xuất hiện một lúc có vẻ không ổn lắm. Hi Hi đương nhiên không đồng ý. Dựa vào cái gì mà mình phải tránh đi? Cô ta nhất quyết đòi tham gia. Sun Giang giận dữ liếc nhìn bảo mẫu trốn ở một góc. Nghe lén nhưng không ngờ bị Go Sun phát hiện có điều cô ta không định tố cáo ba ấy. Chỉ bảo mang cho mình cốc trà là được bảo mẫu. Mặc dù ngoài miệng nói không có gì, nhưng ánh mắt đã thể hiện tất cả. Bí mật của gia đình này thật sự quá nhiều, mỗi người đều có ý đồ của riêng mình. Ngay cả Gangu nhìn rất thành thật, này cũng không đơn giản. Ông ta lấy một tấm ảnh xé làm đối. Rất nhanh đã tới ngày sinh nhật họa sĩ. Hi Hi dậy trước, Mina vô tình phát hiện một bức thư trước cửa. Bên trên còn viết tên bà ta Kim Hi Hi. Một lát sau cả nhà đều vô cùng bận rộn. Go Sun lấy điện thoại ra quay lại. Khoảnh khắc này Hi dâu chuẩn bị một món quà đặc biệt. Hi Hi dặn con gái đừng ngồi không, học hỏi Hejun cách lấy lòng họa sĩ đi. Nhưng Biner không quan tâm, cô ấy không dọa người khác bỏ chạy đã là may lắm rồi. Họa sĩ và Sun Yang đang phỏng vấn. Bọn họ từng ly hôn 20 năm trước, bây giờ dùng thân phận người yêu ở bên nhau chứ không tái hôn. Nguyên nhân phía sau rốt cuộc là gì? Họa sĩ nói ông ấy không quan tâm hình thức. Từ sau khi cưới Sun Yang, ông ấy đã nhận định đây sẽ là người đi cùng mình tới cuối đời. Hi Hi ngồi bên cạnh bột miệng bảo nực cười, khiến không khí trở nên vô cùng ngại ngùng. Hôm nay hơi đông người, bảo mẫu gọi hai người tới giúp. Nhận bọn họ nhân vật chính là họa sĩ và Sun Yang, và còn có một người tự nhận là phu nhân họa sĩ, nhưng căn bản không cần quan tâm bà ta. Lúc này phóng viên hỏi một câu rất thú vị. Họa sĩ nổi tiếng sao không hợp tác với đạo diễn để tạo ra một tác phẩm kinh điển? Họa sĩ chưa từng nghĩ đến nhưng Sun Yang đã nghĩ qua. Kết thúc phỏng vấn, bà ấy bắt gặp Hi Hi đang vội vội vàng vàng. Thế là nhắc nhở bà ta chú ý hành động của mình. Cảnh tượng bọn họ đầu võ mồm bị bảo mẫu nhìn thấy. Ngoài hai người đó ra vẫn còn hai người nữa đang cãi nhau. Có người sao chép tranh của họa sĩ, nhưng Yung U mãi không tìm thấy người đó. Vì thế họa sĩ rất tức giận, còn mắng Yung U không có tiền đồ, chửi bới rất khó nghe. Cảnh này bị Sun Giang nhìn thấy. Bà ấy khuyên họa sĩ nguôi giận, hôm nay sinh nhật có chuyện gì để mai rồi nói. Hai người này hình như cũng rất ghét họa sĩ. 9:30 tối mọi người tổ chức tiệc chúc mừng. Khi xem video Hejun giày công chuẩn bị, Hi Hi bỗng mang một cốc nước ép tới họa sĩ, mặc dù nhận lấy nhưng lại đặt trên bàn chứ không uống. Sau khi xem video Sóng Cát Chun chuẩn bị một bài hát, kết quả còn chưa bắt đầu đã bị họa sĩ ngăn lại. Hi Hi lấy thiệp chúc mừng đã chuẩn bị sẵn ra, vừa đọc hai câu cũng bị họa sĩ chặn họng. Hi Hi ấm. Sun Yang vui mừng. Sun Yang mở miệng chúc họa sĩ sinh nhật vui vẻ, sức khỏe dồi dào. Những người khác cũng nhào nhào chúc theo. Khi đến lượt Gangu, ông ta chúc họa sĩ sớm thay đổi tính khí. Bina được mong chờ nhất, cũng chúc ông ấy sinh nhật vui vẻ. Tiếp theo tới lượt họa sĩ lên tiếng. Mấy ngày nay, mọi người đều vất vả nghĩ cách nịnh nọt ông ta. Họa sĩ được phát hiện ung thư giai đoạn cuối, chỉ sống được khoảng 1 năm nữa. Ngày mai, ông ấy sẽ công bố di chúc mà mọi người quan tâm nhất. Tài sản chia cho ai sẽ tùy ông ấy. Ai có ý kiến thì giữ trong bụng, phản đối cũng vô ích. Tiền của ông ấy nên muốn chia thế nào thì chia. Không khí đột nhiên trở nên gượng gạo. Cô Sun đề nghị mọi người chụp ảnh chung, hiếm khi cả nhà có mặt đông đủ. Đây là khoảnh khắc đáng ghi nhớ. Sau khi chụp ảnh xong lại đến giờ nịnh nọt họa sĩ. Do Chun mang thuốc có thể hồi sinh đến Hi Hi, tặng một món quà có thể khiến họa sĩ kinh ngạc. Khi Dâu tặng ông ấy một bức tranh chân dung và cả một hộp sô-cô-la. Sun Yang bảo họa sĩ mở quà ra xem. Thứ đầu tiên chính là thuốc có thể hồi sinh. Kết quả món đồ này suýt chút nữa khiến ông ấy đăng xuất tại chỗ. Không khí tốt đẹp hoàn toàn bị phá hỏng. Ngay lập tức chân dung cũng bị họa sĩ nổi giận đùng đùng rời đi, căn bản không cho gót Chun cơ hội giải thích. Hắn ta rất hoảng loạn.
Rõ ràng có người muốn hại hắn, làm không tốt thì em rằng không có phần trong di chúc rồi. Ghi mặc dù không biết chuyện gì xảy ra, nhưng đối với bà ta, bắt một người chia tiền đúng là chuyện tốt. Không ngờ bữa tiệc sinh nhật hôm nay lại kích thích như vậy. Bina thấy chân của mẹ mình có gì đó sai sai. Ghi giải thích rằng mình không cẩn thận, trượt chân thôi. Sun Yang vào phòng cùng họa sĩ, nhưng không hề an ủi như mọi người nghĩ. Chỉ lạnh lùng bảo ông ấy đi tắm, còn mình chuẩn bị quần áo xem ra. Quan hệ của hai vợ chồng không hòa hợp lắm. Sun Yang còn cố ý nói rằng đây chắc chắn là sinh nhật khó quên nhất của ông ta. Bảo mẫu đột nhiên bước vào hai người lại, tỏ ra rất hòa thuận trong mắt bảo mẫu. Bọn họ vẫn rất ân ái. Có thể sự xuất hiện của Ghi khiến Sun Yang cảm thấy nguy hiểm. Sau khi tiễn hai người làm đi, bảo mẫu phát hiện Cát Chun đang động vào lọ thuốc. Nhìn dáng vẻ của hắn rất hoảng loạn, giải thích rằng đang tìm thuốc giải rượu. Tóm lại hành động rất khả nghi. Sau đó đến 10 rưỡi, Ghi lại chạy tới. Bảo mẫu chuẩn bị mang thuốc cho họa sĩ, nhưng Ghi kiên quyết muốn đi thay, bảo rằng có chuyện cần bàn với ông ấy. Sau đó gần 11 giờ lại gặp Sun Yang. Bà ấy muốn tìm Go Chun có việc cần bàn, nhưng trong ấn tượng của bảo mẫu, hai người chưa từng nói chuyện trong 17 năm nay. Tiếp đó Bina nửa đêm không ngủ, chạy ra ngoài không biết làm gì. Sau khi nhận được tin nhắn, cô ấy quay đầu lại nhìn biệt thự. Tiếng chuông nửa đêm vang lên, căn nhà này cuối cùng cũng được yên tĩnh. Rất nhanh đã tới ngày công bố di chúc. Bảo mẫu mang cà phê cho Sun Yang, nhưng bà ấy cứ cắn móng tay suốt, không để ý tới bảo mẫu. Bina cũng dậy từ sớm, cô ấy đến đúng lúc. Bảo mẫu đang chuẩn bị đi gọi họa sĩ dậy. Ông ta rất hay gắt ngủ, sáng nào bà ấy cũng bị mắng, thậm chí còn phải viết bản kiểm điểm hôm nay giao nhiệm vụ này cho Bina. Bina đi tới trước cửa phòng họa sĩ bị mắng thì kệ. Dù sao ông ta cũng không thích cô, nhưng gọi mấy câu vẫn không thấy phản ứng. Vốn tưởng ông ấy ngủ say, nhưng nghĩ lại hình như có gì đó sai sai. Quá yên tĩnh rồi thậm chí không nghe thấy tiếng ấy. Bina đi tới trước giường giơ tay ra kiểm tra. Đây đâu phải ngủ say. Rõ ràng ngòm rồi một tiếng hét vang lên. Mọi người nhao nhao chạy vào phòng. Môi đen xì đây là biểu hiện của trúng độc. Là ai ra tay dã man vậy? Ghi kinh ngạc không nói lên lời. Thời gian quay ngược về ngày sinh nhật họa sĩ. Hôm nay Ghi dậy sớm hơn. Bina vô tình phát hiện một bức thư trước cửa. Bên trên còn viết tên bà ấy Kim Ghi. Khi mở thư ra, một chiếc chìa khóa rơi xuống đất. Ghi bỏ qua chìa khóa để đọc thư trước. Không ngờ chính là di chúc. Bên trên còn viết điều kiện để thừa kế, nhưng điều kiện là gì thì đã bị bôi đen. Đúng là khiến người khác tức chết. Ngoài di chúc ra còn có một tờ bản đồ kho báu. Bên trên đánh dấu vị trí két bảo hiểm và cách mở khóa. Nội dung bị che giấu đang ở trong đó. Ghi nhặt chìa khóa dưới đất lên xem ra đây là chìa khóa két bảo hiểm. Nhưng người gửi thư là ai? Khi ăn sáng Ghi lo lắng bất an, vẫn đang suy nghĩ xem ai gửi thư, tại sao lại gửi cho mình. Nhìn có vẻ giống phong cách hồ ly của Sun Yang, nhưng cũng giống chuyện mà Go Chun có thể làm ra. Go Chun mặc dù còn trẻ, nhưng không thể trông mặt mà bắt hình Jong Yung U. Mặc dù thật thà, tuy nhiên nói không chừng lại đáng sợ nhất. Còn về Hi Dâu, thật sự không nhìn thấu được suy nghĩ của cậu ta. Và cả bảo mẫu, bà ta rất quen thuộc với căn nhà này. Biết kết bảo hiểm ở đâu cũng không có gì lạ như vậy. Ngoài hai mẹ con họ ra, tất cả đều đáng nghi. Mina liếc nhìn bà ấy một cái. Ăn sáng thôi mà bày lắm trò vậy. Sau khi ăn xong, Ghi tiếp tục quan sát mọi người. Go Chun hỏi bà ta rốt cuộc đang làm gì. Mới sáng ra đã nhìn chăm chăm người khác. Ghi đột nhiên nảy ra một ý. Lẽ nào không chỉ bà ấy nhận được thư? Thế là nên hỏi Go Chun sáng nay có xảy ra chuyện gì không. Hắn ta nghiêm túc nói có bị táo bón. Sau đó bật cười rời đi khiến Ghi tức gần chết. Sun Yang đột nhiên hỏi bà ấy có chuyện gì thì nói ra, nhưng Ghi cho rằng hai người không thân đến mức có thể ngồi nói chuyện cùng nhau. Sun Yang ném thứ gì đó vào thùng rác. Ghi vội vàng nhặt lên xem nhưng không phải bức thư. Bà ta lại chuyển đối tượng sang. Haegun Hee-jong ngơ ngác hỏi mặt mình dính gì sao. Ghi gật đầu bảo rằng có sự đẹp trai trên đó. Mina bất ngờ kéo bà ấy sang một bên. Mới sáng sớm mà làm trò gì vậy? Ghi bảo con gái đừng quan tâm, có thời gian thì đi nịnh nọt họa sĩ đi. Bà ta lại chạy đi thăm dò Ganggu. Bình thường người sống ở biệt thự đều có kết bảo hiểm, đúng không? Có phải họa sĩ cũng có không? Yung U bảo rằng cho dù có cũng không nói cho ông ta. Ghi đi một vòng cũng không thu hoạch được gì, thế là quyết định không tìm nữa. Chi bằng tập trung vào kết bảo hiểm còn hơn. Ghi gọi Bina sang một bên, bảo cô ấy đi dạo cùng họa sĩ. Bina không đồng ý, đang yên đang lành đi làm gì. Họa sĩ sức khỏe không tốt cần nghỉ ngơi, con gái không giúp được gì, chỉ đành dựa vào bản thân. Sau đó đến giờ phỏng vấn, lúc này trong phòng họa sĩ không có người. Đây là thời cơ thích hợp nhất. Ghi lèn vào trong phòng, kết quả vừa tìm được vị trí, kết bảo hiểm bảo mẫu bước vào, khiến bà ta vội vàng trốn đi. Bảo mẫu đúng là không coi mình là người ngoài, vừa dọn dẹp vừa ăn vụng. Thấy bảo mẫu sắp phát hiện ra mình, Ji vội vàng lấy điện thoại ra, gửi tin nhắn cho bà ta. Bảo mẫu lập tức mắc bẫy, nhanh chóng mở điện thoại ra. Ji bảo bà ấy ra vườn hoa có chuyện cần bàn bạc. Bảo mẫu bực dọc than thở một câu, thứ đàn bà xấu xa dám sai bảo mình. Hi không có thời gian tức giận, kết bảo hiểm mới là quan trọng nhất. Nhưng không ngờ lại có người đến, lần này không kịp trốn đi. Go Chun hỏi Gi sao lại ở đây.
Bà ấy bảo mình tìm họa sĩ có chuyện. Lý do này có lẽ quá vô lý rồi. Họa sĩ không phải đang phỏng vấn ở ngoài kia sao? Kế hoạch của Gihi bị gián đoạn khi ra ngoài còn bị Ko Sun nhìn thấy. Bà ta bắt đầu nghĩ cách, nhìn thấy điều kiện trong di chúc. Sau đó nhớ tới cảnh xảy ra tối qua. Bảo mẫu chuẩn bị thuốc cho họa sĩ. Sun Yang nói rằng mình đang dùng thuốc ngủ đúng rồi. Một viên thuốc ngủ không phải giải quyết mọi thứ rồi. Sau khi bắt đầu con đường trộm thuốc, bà ta lèn vào phòng Sun Yang, rất nhanh đã tìm thấy thuốc ngủ lúc này bên ngoài bỗng có tiếng bước chân trốn. Không phải cách chuồn mới là thượng sách. Gihi leo ra từ cửa sổ, kết quả không cẩn thận trẹo chân. Bà ấy tập tễnh đi về cửa chính, suýt nữa mệt chết. Tiếp đó chính là cảnh bị Sun Yang cảnh cáo. Không dễ gì mới qua mặt Sun Yang, không ngờ bảo mộ đáng ghét lại tìm tới. Hỏi Gihi không phải tìm mình sao? Đợi cả tiếng cũng không thấy người đâu. Gihi không nể mặt, bà ta dặn dò nấu cơm cho ít muối thôi. Quá mặn câu này khiến bảo mẫu tức chết. Gihi mặc dù bị trẹo chân nhưng tâm trạng vẫn rất vui vẻ, đã lấy được thuốc ngủ sắp được thấy di chúc rồi. Buổi tối Gihi lấy thuốc ngủ ra nghiền nát. 8:30 tối cả nhà chuẩn bị chúc mừng sinh nhật họa sĩ. Bảo mẫu đang xay hạt tiêu, Gihi xuất hiện dọa bà ấy hết hồn. Gihi vốn định bỏ thuốc ngủ vào nước, kết quả bị bảo mẫu gọi ăn cơm khiến kế hoạch đổ bể. Tối nay họa sĩ rất có khẩu vị uống hết sạch. 8 canh đến 9:30, mọi người bày đủ trò lấy lòng họa sĩ. Gihi rót một cốc nước ép, sau đó lén lút bỏ thuốc ngủ vào. Bà ta mang đến cho họa sĩ, nhưng ông ấy lại đặt trên bàn tiếp đó chính là trò đùa độc ác kế hoạch nước hoa của bảy bại. Thế là Gihi liền chuyển sang đòi mang thuốc. Một viên thuốc ngủ cứ như vậy rơi vào hộp. Để thực hiện kế hoạch hoàn hảo, Gihi còn đích thân cho họa sĩ uống. Vừa uống xong, Sun Yang bỗng xuất hiện. Gihi giả vờ thân mật muốn chọc tức bà ấy. Sun Yang bảo Gihi về phòng trước. Gihi rất ghét cái dáng vẻ cao cao tại thượng này. Trước khi đi còn nói một câu: đừng đắc ý chúng ta không ai có tên trong hộ khẩu. Cả đêm Gihi không ngủ, mở trừng mắt nhìn đồng hồ 2 giờ sáng. Có lẽ thuốc ngủ phát huy tác dụng, rồi bà ta lèn vào phòng họa sĩ. Ông ấy đang ngủ rất say. Gihi ấn công tác theo ghi chú trong bức thư. Két bảo hiểm của Nhiên giấu ở đây, chìa khóa cũng không vấn đề. Cuối cùng cũng đến thời khắc gay cấn nhất. Gihi mở túi tài liệu trong két bảo hiểm ra. Trái tim dạo dực bỗng trở nên lạnh ngắt. Người tự ý xem di chúc, khi chưa được cho phép sẽ bị hủy quyền thừa kế, tài sản sẽ chia cho những người khác. Đây rõ ràng là một cái bẫy. Gihi vội vàng đặt đồ lại chỗ cũ, sau đó chạy về phòng, nhưng trong lòng vẫn lo lắng bất an lén đọc di chúc. Sẽ bị hủy quyền thừa kế, hàng trăm triệu cứ như vậy tuột khỏi tay. Sáng sớm hôm sau, nghe thấy tiếng hét của Bina phát hiện họa sĩ qua đời. Gihi sợ hãi tột độ. Bà ta tưởng rằng tối qua mình dùng thuốc ngủ hại chết ông ấy, nhưng nghĩ kỹ lại cũng không đến mức đấy. Chỉ một viên thuốc ngủ thôi mà đâu đến mức chết người. Lẽ nào thuốc ngủ đó có vấn đề? Gihi lấy trộm nó từ chỗ Sun Yang nói như vậy. Tức là Sun Yang muốn hại bà ta, lại dùng Gihi tiêu diệt họa sĩ, còn khiến bà ấy mất quyền thừa kế. Xảy ra chuyện này đương nhiên phải báo cảnh sát. Cảnh sát phát hiện dấu kim tiêm trên cánh tay họa sĩ, tức là ông ấy không chỉ uống thuốc ngủ mà còn bị tiêm gì đó. Cảnh sát bắt đầu hỏi người nhà, tối qua có nghe thấy động tĩnh gì không? Sun Yang nói họa sĩ sợ bị làm phiền, vì thế căn phòng được cách âm rất tốt, cho nên sẽ không có tiếng động gì truyền ra ngoài. Ko Chun nói rằng nửa đêm nghe thấy tiếng bước chân ngoài hành lang. Sun Yang bảo mình uống thuốc ngủ không nghe thấy. Bảo mẫu cũng nghe thấy tiếng bước chân, Yung Hu và Hejun cũng vậy. Hee-jo nghe thấy rất rõ ràng, hình như truyền ra từ phòng Bina. Gihi vội vàng giải thích hai mẹ con họ tối qua ngủ say ly bị bê đi cũng không biết. Bina đột nhiên lên tiếng kêu họ khám nghiệm tử thi. Môi thâm tím là hiện tượng trúng độc, rõ ràng ông ta đã bị tiêu diệt, vì thế cần khám nghiệm ở đây. Chỉ mình cô ấy có quan hệ huyết thống, vì vậy có quyền yêu cầu như vậy. Cảnh sát bắt đầu kiểm tra camera, xem có khả năng người ngoài gây án không. Vốn dĩ hôm nay tuyên bố di chúc, nhưng xảy ra chuyện này nên luật sư không đến nữa, sẽ công bố vào ngày khác. Họa sĩ xảy ra chuyện chẳng ai tiếc, nhưng không đọc di chúc, khiến mọi người buồn bã vô cùng. Cảnh sát đã kiểm tra camera, không có người ngoài lẻn vào, vì thế hung thủ nằm trong 8 người này. Nhìn biểu cảm của họ có thể thấy, sự ra đi của họa sĩ không hề đơn giản. Cảnh sát bắt đầu chụp ảnh hiện trường, tìm kiếm kim tiêm bị giấu đi. Kejun chạy tới hỏi Bina, lúc ông ấy còn sống thì không làm tròn trách nhiệm. Một năm tới thăm vài lần, sau khi đăng xuất, bỗng nhiên lại thành đứa con có hiếu rồi cậu ta. Cả ngày ở bên hầu hạ còn chưa nói gì. Mina dựa vào cái gì mà có quyền lên tiếng? Cô ấy bảo rằng vừa rồi tình thế cấp bách không có ý gì khác, chỉ là muốn khám nghiệm tử thi mà thôi. Nhưng Hagan không tin. Mina coi tất cả mọi người thành con quỷ thèm tiền. Thực chất cô ấy mới là người quan tâm gia sản nhất. Mina chẳng buồn giải thích, nói mình không cần tiền. Với người tham tiền chẳng khác nào nước đổ lá khoai. Cảnh sát bắt đầu tra hỏi từng người. Tối qua khoảng 10:30 kết thúc tiệc sinh nhật. Sun Yang không rõ hành tung của mọi người, có lẽ đều đi ngủ hết rồi. Còn về con người họa sĩ, bà ấy chỉ có thể nói là rất đặc biệt. Gihi không biết chuyện gì hết, nhưng luôn có cảm giác bất an. Khi đến lượt Bina, cảnh sát hỏi họa sĩ là người như thế nào. Bina im lặng, cô ấy phát hiện mình chẳng biết gì về ông ta. Ko Sung gần như không có cảm giác tồn tại trong nhà.
Người khác không quan tâm, cô ta cũng không quan tâm người khác. Go Chun rất khôn khéo. Hắn bảo họa sĩ ngoài mặt lạnh lùng nhưng thực chất là người rất tinh tế. Bảo mẫu cũng nói y chang như vậy. Họa sĩ có vẻ lạnh lùng, thực chất tính tình rất tốt. Yung Woo cũng đánh giá họa sĩ rất cao, nói rằng mình và ông ấy đã vượt qua quan hệ bạn bè, trở thành người nhà. Hee Jao cũng trả lời rất khéo léo. Đối với cậu ta, họa sĩ giống như bố ruột. Quan hệ của gia đình này khá đặc sắc. Sun Yang là vợ cũ năm 11 tuổi đạo diễn nổi tiếng. Kết hôn với họa sĩ 25 năm trước, ly hôn 20 năm trước. Lý do ly hôn là tiểu ba Gi Hee. Năm nay 42 tuổi, từng là người mẫu nổi tiếng, sinh cho họa sĩ một đứa con gái tên Bina. Tuy nhiên ông ấy không kết hôn với Gi Hee. Bà ta không có danh phận Bina, đương nhiên trở thành con riêng trong mắt mọi người. 17 năm trước họa sĩ quay lại với Sun Yang. Hai người vẫn tiếp tục yêu nhau nhưng không tái hôn. 1 năm trước Sun Yang chuyển tới ở cùng họa sĩ. Họa sĩ là anh trai cùng cha khác mẹ của Go Chun. Từ nhỏ ông ấy đã bị mẹ kế ngược đãi, cũng chính là mẹ ruột của Go Chun. Go Sun là con gái của Go Chun. Vì bố thường xuyên phải nhập kho nên từ nhỏ đã phải ở chỗ họa sĩ. Yung Woo và họa sĩ là bạn đại học. Lúc trước ông ấy cũng vẽ tranh, sau này từ bỏ 15 năm trước, chuyển nghề làm quản lý và ở cùng họa sĩ. Gaegan là con của em trai ruột họa sĩ, đang học đại học luật. Tất cả chi phí đều do họa sĩ trả, còn về bản thân ông ấy mọi người chia. Làm hai phe, có người khen không hết lời, có người bảo ông ta rất đáng ghét. Ở bên này, Sun Yang đang thưởng thức tác phẩm của họa sĩ. Gi Hee đứng bên cạnh nhìn bà ta. Sun Yang hỏi Gi Hee muốn làm gì. Bà ta cầm chai rượu lao đến, hỏi Sun Yang biết mình muốn làm gì không. Bà ấy đương nhiên biết, không phải lén uống trộm thì giấu rượu đi làm gì. Gi Hee không phải đối thủ của Sun Yang. Bà ta uống một ngụm lớn, sau đó bảo Sun Yang hóa vàng họa sĩ. Câu nói này tình cờ bị Bina đi qua nghe thấy. Sun Yang hỏi Gi Hee có bằng chứng không. Chứng cứ hiện giờ không có nhưng sẽ có. Bina trốn ở một góc bị dọa hết hồn. Go Chun đột nhiên hỏi Gi Hee có muốn chia sẻ tin tức không. Gi Hee không thèm ke, nhưng sau khi suy nghĩ một hồi, Go Chun đột nhiên lại bắt chuyện với mình. Lẽ nào đã biết gì đó. Nói không chừng chính hắn là người đưa thư, nhưng cũng không thể hỏi thẳng, thật khó chịu. Bina hỏi mẹ tại sao lại bảo Sun Yang là hung thủ. Gi Hee suy nghĩ một lát cuối cùng quyết định im lặng. Cho dù Bina tra hỏi thế nào bà ấy cũng không trả lời. Sáng sớm hôm sau, Gi Hee lái xe ra ngoài. Bà ấy tới một hiệu thuốc muốn xác nhận xem thứ mình lấy ở phòng Sun Yang có phải thuốc ngủ không. Nhân viên tưởng bà ta bị mù, nhìn dòng chữ trên lọ là thuốc ngủ. Gi Hee vội vàng bảo cô ấy xem thuốc bên trong. Nhân viên thấy ánh mắt bà ta có chút kỳ lạ. Gi Hee lập tức giải thích mẹ mình luôn bỏ mấy loại thuốc kỳ lạ vào trong chiếc lọ, kỳ quái vì thế muốn xác nhận một chút. Nhân viên mở ra xem, không vấn đề gì, là thuốc ngủ. Gi Hee cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Nếu là thuốc ngủ thì chứng tỏ sự ra đi của họa sĩ không liên quan tới bà ta vậy. Thuốc không vấn đề, Sun Yang cũng không vấn đề. Tối qua không nên kích động như vậy. Giờ phải làm sao ở bên này? Go Sun dường như không có chuyện gì xảy ra, vẫn tiếp tục quay video cuộc sống thường ngày. Vina không nhịn nổi nữa, trực tiếp nói cô ta vài câu, nhưng Go Sun không quan tâm. Đây chính là con người thật của cô ta, tại sao phải diễn? Gi Hee tâm trạng vui vẻ mua rất nhiều đồ về, nhưng vừa thấy Sun Yang liền sợ hãi. Sun Yang từ từ tiến lại gần Gi Hee, vội vàng giải thích tối qua mình uống say, sau đó nói năng linh tinh. Đừng tưởng thật. Sun Yang đột nhiên nói một câu, tôi là hung thủ. Gi Hee phải giải thích, tại sao lại nói vậy? Bà ta vẫn bảo mình uống say, đừng nghiêm túc như vậy. Sun Yang trực tiếp đẩy bà ấy vào tường, sau này nói năng cẩn thận chút, lần này mình có thể tha nhưng lần sau thì không chắc. Gi Hee có chút hoảng loạn, Sun Yang đang uy hiếp bà ta sao không? Đây là cảnh cáo ở bên này. Vina vào phòng họa sĩ, lúc trước không có cảm giác gì với ông ta, nhưng bây giờ ông ấy không còn cảm giác, như mất đi thứ gì đó. Trong phòng có một bức tranh, cô ấy ngắm nó rất lâu, hình như bản thân trong đó. Xem ra trong lòng họa sĩ vẫn rất yêu cô. Cánh cửa đột nhiên mở ra, Mina vội vàng trốn đi. Người đến là Sun Yang. Bà ấy đi tới trước bức tranh, ấn vào bên cạnh vài cái, đằng sau là két bảo hiểm. Mina sợ hãi bịt chặt miệng, nhưng cuối cùng vẫn bị Sun Yang phát hiện. Cô ấy lặng lẽ bước ra ngoài. Sun Yang không hề ngạc nhiên, chuyện két bảo hiểm cũng đã được công khai. Gi Hee là người căng thẳng nhất. Két bảo hiểm được mở ra, bên trong trống rỗng. Một lát sau tất cả mọi người tụ tập lại, đèn bóng tắt rụi. Cảnh sát bảo bọn họ giơ tay ra bảo mẫu Hee Jao. Sun Yang, Go Sun đều không có vấn đề, Mina cũng không vấn đề, nhưng khi đến lượt Gi Hee và Go Chun lại có điểm khác thường. Hóa ra cảnh sát phát hiện ra dạ quang trong két bảo hiểm. Người từng chạm vào két bảo hiểm sẽ để lại dấu vết trên tay, thực tế chứng minh Gi Hee và Go Chun từng mở nó. Hai người bị đưa đi điều tra, lẽ nào hung thủ là một trong hai người họ? Mina cảm thấy không đúng, chắc chắn đã bị hãm hại. Cô ấy lại tới phòng họa sĩ, thử tìm kiếm dấu vết hung thủ để lại, nhưng xáo tung mọi ngóc ngách cũng không thu được gì. Chính vào lúc Mina đang định từ bỏ manh mối, đã xuất hiện có một bức thư giấu dưới bàn. Bên trên có logo của bệnh viện Song. Mina mở ra xem là phiếu chẩn đoán của họa sĩ. Bệnh của ông ấy đã khỏi hẳn, không còn nhiều thời gian chỉ là lừa người.
Sự việc trở nên phức tạp hơn. Mina thông minh không hề lên tiếng, thay vào đó bắt đầu thăm dò từng người. Bảo mẫu hình như không biết chuyện, Yung U hình như cũng không biết gì. Lúc này luật sư xuất hiện, cô ấy tới công bố di chúc. Có điều, phần đầu di chúc ở trong cách bảo hiểm của họa sĩ đã không thấy đâu nữa. Luật sư chỉ có phần sau tài sản của họa sĩ. Mỗi người được 10% bảo mẫu và Yung U cũng có phần 8 người là 80%. 20% còn lại quyên góp cho quỹ từ thiện. Có điều 10% này đâu có dễ lấy. Người lén đọc di chúc trước khi công bố sẽ mất quyền thừa kế. Ai có liên quan tới sự ra đi của họa sĩ cũng sẽ mất phần. Phần bị mất đó sẽ chia đều cho những người khác. Bảo mẫu rất kích động, không uổng công viết bản kiểm điểm. Có điều bà ta vui mừng quá sớm rồi. Trong tay luật sư chỉ có phần sau. Nếu phần trước không còn di chúc cũng sẽ mất hiệu lực. Chỉ đánh chia theo quyết định của pháp luật, cũng tức là toàn bộ tài sản của họa sĩ đều sẽ thuộc về Biner, những người khác không được một đồng nào. Di chúc sẽ có hiệu lực sau 10 ngày. Rốt cuộc mỗi người 10% hay Biner thừa kế, tất cả phải xem bọn họ có tìm thấy phần đầu di chúc trong 10 ngày không. Sun Giang không thể ngồi yên được nữa. Họa sĩ bay màu vẫn khiến người khác phải lo nghĩ. Bảo mẫu là người gấp gáp nhất ở đây. Lâu như vậy không dễ gì mới được chia chút tiền, bây giờ lại không đến lượt quét dọn vệ sinh, biến thành nghề phụ, tìm di chúc mới là việc chính. Kết của di chúc không tìm thấy, nhưng cũng tìm được một thứ không tồi, đó là Kim Tiêm. Bà ấy không giấu nổi chuyện này. Hee-jo chỉ thuận miệng hỏi vài câu đã khai ra hết. Đây là thứ còn quan trọng hơn di chúc. Hee-jo nghĩ ra một kế, dặn bảo mẫu đặt thứ này vào phòng Biner. Người có liên quan tới sự ra đi của họa sĩ sẽ mất quyền thừa kế. Trước tiên loại bỏ đối thủ nặng ký nhất đã, bọn họ mới có cơ hội. Bảo mẫu vốn dĩ không đồng ý, nhưng vừa nghe tới 5 tỷ liền dao động. Bà ta lấy lý do dọn dẹp vệ sinh để vào phòng Biner. Kết quả vừa mở ba lô ra, cô ấy đã bước vào. Bảo mẫu cố gắng tỏ ra bình thường nhất có thể. Sau khi Biner đi mới vội vàng nhét Kim Tiêm vào. Trong lúc này cô ấy vẫn đang suy nghĩ một vấn đề. Tại sao họa sĩ phải giấu bệnh tình của mình? Lẽ nào người biết ông ấy khỏi bệnh chính là hung thủ? Bên người lúc này cảnh sát cũng đến. Bọn họ xông thẳng vào phòng Biner. Sau khi tìm kiếm một hồi, hai người để ý đến chiếc ba lô dưới đất, đồng thời phát hiện ra Kim Tiêm. Thảo mẫu giả vờ kinh ngạc rời đi. Ở bên này Biner chạy tới thăm dò Sun Yang. Có phải họa sĩ uống thuốc mỗi ngày không? Có từng đi bệnh viện cùng ông ấy không? Sun Yang nghe ra mùi, trách móc, giống như bà ấy chăm sóc không tốt cho họa sĩ. Nói như vậy Sun Yang cũng không biết chuyện. Họa sĩ khỏi bệnh, cảnh sát chạy tới đưa Biner về đồn. Bọn họ tìm thấy Kim Tiêm trong ba lô của cô. Biner bày ra dáng vẻ cực kỳ kinh ngạc. Gihi và Go Dân vừa được thả ra đã nhìn thấy Biner đi tới. Gihi hỏi con gái đã xảy ra chuyện gì. Biner bảo rằng phát hiện Kim Tiêm trong ba lô. Hihi hoàn toàn không rõ sự tình. Kim Tiêm thì sao bây giờ? Để Kim Tiêm trong túi là phạm pháp à? Cảnh sát nghi ngờ Biner tiêm nicotine cho họa sĩ, bởi vì bọn họ phát hiện chất này trên người ông ấy. Nhưng nguyên nhân cụ thể vẫn phải chờ kết quả khám nghiệm tử thi. Ở bên này Gihi không rõ tình hình đến tìm Sun Yang, nghi ngờ bà ta hãm hại Biner. Sun Yang nói rằng lần trước mình đã cảnh cáo rồi, không có chứng cứ, đừng nói linh tinh. Gihi đã hoàn toàn mất trí. Mặc dù bà ta vốn cũng chẳng lý trí gì. Sun Yang không thừa nhận cũng không phủ nhận, chỉ nhìn Gihi bằng ánh mắt 3 phần lạnh lùng, 7 phần như ba. Biner xảy ra chuyện người vui nhất là Go Chun, bởi vì hắn chính là người thừa kế. Tiếp theo Gihi lại chĩa mũi dao về phía Go Chun. Biner gặp chuyện có lợi cho hắn nhất, nhất định là hắn hãm hại cô ấy. Đây đều là liên hoàn kế hai người. Họ cùng mở két bảo hiểm. Gihi không lấy di chúc vậy, chắc chắn là Go Chun đã lấy. Trước hết lấy gì chúc đi, sau đó trừ khử người thừa kế đầu tiên. Nước đi này của hắn đúng là đỉnh của chóp. Cùng lúc đó Biner bắt đầu thanh minh cho bản thân. Chỉ dựa vào Kim Tiêm không thể chứng minh cô ấy là hung thủ. Cửa phòng không khóa, ai cũng có thể vào. Cảnh sát đương nhiên biết rõ nên cũng không làm khó cô ấy. Trong biệt thự Sun Yang bắt đầu viết kịch bản. Bảo mẫu hỏi Go Chun tiếp theo nên phân chia tài sản thế nào. Còn phân thế nào được nữa? Nếu tìm được di chúc thì chia đều, còn không đương nhiên sẽ thuộc về hắn. Bảo mẫu giận dữ nghiến chặt răng. Bà ta tới tìm Hee-jo tính sổ. Không phải chỉ cần Biner nhập kho thì sẽ lấy được tiền. Sao bây giờ lại quá lời cho Gat Chun rồi? Hee-jo dặn bảo mẫu đừng lo lắng, cậu ta tự có cách đảm bảo bà ấy sẽ nhận được 10%. Một lát sau mọi người đang ăn cơm, chuông cửa vang lên. Bảo mẫu mở ra xem Biner bị cảnh sát dẫn đi. Đột nhiên quay về những người khác. Có thể không sao, nhưng kế hoạch của Gat Chun bị đảo lộn. Rồi người thừa kế đầu tiên đã trở về. Giấc mơ phát tài của hắn cũng tan thành mây khói. Biner nói rằng cảnh sát phát hiện dấu vân tay trên Kim Tiêm, rất nhanh sẽ biết ai làm. Mọi người đều sượng chân sau khi ăn xong. Biner hỏi bảo mẫu tại sao lại hãm hại mình. Bà ta không thừa nhận. Biner bảo rằng đợi có kết quả dấu vân tay rồi nói tiếp. Bảo mẫu hoảng loạn lập tức nói hết mọi chuyện. Kim Tiêm là bà ta phát hiện trong ống cống khi dọn dẹp vệ sinh. Có điều bà ta không hề nói ra Hee-jo, chỉ bảo đó là ý của mình. Mục đích là để ghi Hee-jo di chúc ra, như vậy bảo mẫu có thể lấy được 10% thuộc về mình. Biner rất bất lực. Một lát sau cô ấy gọi cả nhà lại. Tối hôm xảy ra chuyện, có nghe thấy tiếng bước chân, người đó sẽ là ai đây?
Mina đoán nicotine chính là do người ấy tiêm vào. Họa sĩ Gigi có chút chột dạ. Cũng không thể nói như vậy. Lỡ ai đó nửa đêm tỉnh dậy đi uống nước thì sao? Mina nói rằng không vấn đề, uống nước cũng được. Tóm lại những người đã ra ngoài tối hôm đó, hãy khai báo tình hình. Nhìn biểu cảm của mọi người lẽ nào bọn họ đều ra ngoài. Ko-sun đột nhiên nhắc tới vấn đề quan trọng. Tại sao phải thủ tiêu họa sĩ? Ông ấy mắc ung thư giai đoạn cuối. Chẳng bao lâu nữa sẽ hẹn, sao phải vội vàng ra tay? Lẽ nào có mối thù sâu đậm nào đó? Mina kêu bảo mẫu nói trước. Hóa ra trong thời gian này họa sĩ không hề uống thuốc. Toàn bộ thuốc đều vứt vào thùng rác. Tiếp đó Mina thông báo bệnh của ông ấy đã khỏi hoàn toàn. Cô ấy lấy phiếu chẩn đoán ra. Trong này ít nhất có 2 người biết. Sun Yang và Ganggu, 2 người cả ngày ở bên cạnh họa sĩ. Cho dù là kiểm tra hay nhận thuốc đều từng tham gia. Cho dù họa sĩ cố ý giấu giếm, bọn họ cũng không thể không nhận ra. Sun Yang nói rằng 1 tháng trước họa sĩ từng bị sốc. Lúc đó tưởng cơ thể ngày càng yếu nên mới không nhận ra. Nhưng lý do bị sốc là gì? Yêu Ngu nói rằng mình biết chuyện họa sĩ khỏi bệnh. Tuy nhiên không có lý do ra tay với ông ấy. Không bảo với cả nhà là vì họa sĩ không cho nói. Lúc này cảnh sát mang kết quả khám nghiệm tử thi tới. Nguyên nhân bay màu của họa sĩ không phải nicotine, là sau khi hẹo mới tiêm vào. Người bảo mẫu hỏi họ đã tra ra dấu vân tay trên ống tiêm chưa, nhưng cảnh sát lại bảo trên đó không có dấu vân tay. Bảo mẫu quay sang nhìn Bina, không ngờ lại bị cô ấy lừa. Nguyên nhân đăng xuất của họa sĩ là do thuốc ngủ, ông ta bị dị ứng nặng. Sun Giang nói rằng ông ấy chưa từng uống thuốc ngủ. Họa sĩ cho rằng loại thuốc đó ép con người buồn ngủ, sẽ phá vỡ cân bằng trong cơ thể, nên thường xuyên khuyên Sun Giang bỏ thuốc. Nói như vậy, người cho ông ấy uống thuốc ngủ chính là hung thủ. Gigi lại bắt đầu hoảng sợ. Báo cáo khám nghiệm cho thấy họa sĩ đã uống 5 viên. Gigi sững sờ, bà ấy chỉ cho ông ta uống 1 viên như vậy, tức là vẫn còn người khác ra tay. Khi ở đồn cảnh sát, Bina đã biết chuyện thuốc ngủ. Cô ấy dặn cảnh sát đến muộn một chút, mình muốn thăm dò mọi người trước. Kết quả phát hiện Ganggu đã biết họa sĩ khỏi bệnh. 1 tháng trước ông ấy từng bị sốt. Mina bắt đầu loại bỏ manh mối. Họa sĩ chắc chắn không chủ động uống thuốc ngủ. Vậy tại sao loại thuốc đó lại ở trong bụng? Tối hôm đó ăn canh cá trạch, lẽ nào món đó có vấn đề? Gigi trốn trong chăn khóc. Mina hỏi bà ấy làm sao. Gigi bảo rằng không sao, chỉ là muốn khóc thôi. Mina bảo bà ấy muốn thì cứ khóc đi, đừng làm ảnh hưởng đến người khác là được. Sáng hôm sau Gigi thẳng thắn mọi chuyện. Hôm sinh nhật, họa sĩ bà ấy nhận được một tin nhắn để xem. Trộm di chúc, bà ta đã cho họa sĩ uống 1 viên thuốc ngủ. Bina cũng không ngờ mẹ mình lại làm ra chuyện như vậy. 1 viên với 5 viên có khác gì nhau? Đều là việc làm sai trái. May mà ý định của Gigi không phải hóa vàng. Họa sĩ Mina quyết định đi tìm hiểu tình hình trước. Tuy nhiên, cuộc nói chuyện giữa 2 người đã bị Golson nghe lén. Cậu ta nở nụ cười đắc ý. Mina đang nghĩ cách đối phó kết quả. Bỗng nhiên nhớ lại hồi nhỏ, lúc đó cô ấy muốn gặp bố Gigi, luôn bảo lần tới nhất định sẽ được gặp. Thật ra Bina rất khao khát tình phụ tử, nhưng bây giờ bố đã không còn nữa. Biết đi đâu tìm ông ấy đây? Chuyện của họa sĩ được đăng lên mạng, cư dân mạng nhao nhao bình luận. Có người nói Go-chun là hung thủ, có người nói Gigi phá sản mới là hung thủ. Gat-chun vừa nghe tin Gigi phá sản, liền không giấu nổi nụ cười đau khổ của người khác. Chính là niềm vui của hắn. Có điều nói qua cũng phải nói lại, Gigi lấy lý do đến đây ở vì nhà đang sửa. Bây giờ sự việc trở nên như vậy, lẽ nào là kế hoạch của 2 mẹ con họ? Go-chun khuyên Bina chủ động từ bỏ gia tài. Đây là cách nhanh nhất để cô ấy chứng minh trong sạch. Hejun cũng có ý đó. Mina vốn không hứng thú với tài sản, nhưng nếu từ bỏ chẳng khác nào cảm thấy chột dạ. Nếu mọi người đã quan tâm gia tài như thế, vậy thì cô ấy sẽ giành đến cùng. Đừng hòng bắt cô ấy từ bỏ. Bảo mẫu đang rửa tám, Mina đột nhiên cầm tăm bông đến lau tám. Lau thìa, cô ấy có bạn làm ở viện nghiên cứu, nói rằng tám đã rửa sạch cũng có thể phát hiện ra thức ăn từng đựng trong đó. Bảo mẫu hoảng loạn, không phải Bina lại gài bẫy bà ta đó chứ? Nói xong cô ấy lại tiếp tục lau máy xay. Việc này khiến bảo mẫu thấp thỏm không yên. Một lát sau, bà ta lén lút lèn vào phòng Bina, tăm bông ở trên bàn. Bảo mẫu lấy tăm bông đã chuẩn bị sẵn ra. Vừa đổi xong thì Bina bước vào. Thế là bà ta giả vờ dọn dẹp. Bina đi tới đầu giường, quay được một cảnh cực kỳ thú vị. Bảo mẫu không thể sượng chân hơn. Tina hỏi bà ta muốn trao đổi ở đây hay tới đồn cảnh sát. Cái này còn cần phải chọn sao, đương nhiên là ở đây rồi. Hóa ra bảo mẫu cũng nhận được một bức thư, nội dung giống hệt của Gigi. 8 rưỡi tối khi xay hạt tiêu, bà ta đã lén bỏ thuốc ngủ vào trong. Bởi vì đang làm chuyện xấu nên mới bị Gigi xuất hiện bất chợt dọa sợ. Khi Gigi chuẩn bị bỏ thuốc ngủ vào nước, bảo mẫu đã bỏ nó vào canh trước đến tối. Bà ta mở két bảo hiểm, nhưng bên trong không có gì cả. Vina không tin người đọc trộm di chúc sẽ bị tước quyền thừa kế. Nhất định phải nói chưa từng thấy rồi xử lý xong. Bảo mẫu tiếp đến là Sun Yang. Bina hẹn bà ấy đi dạo, sau đó đưa mắt ra hiệu cho bảo mẫu. Mặc dù rất không muốn, nhưng không còn cách nào, Mina đã nắm thóp bà ta. Cô ấy chỉ kêu bảo mẫu tìm đồ, có điều không nói tìm gì. Vậy thì tìm thế nào? Bảo mẫu sáu tung mọi ngóc ngách lên. Khi Sun Yang quay về, trùng hợp gặp bà ấy ra ngoài. Sun Yang nhạy bén, lập tức nhận ra lý do Bina rủ mình ra ngoài. Bina bắt đầu sắp xếp lại manh mối.
Họa sĩ uống 5 viên thuốc ngủ, bây giờ mới tìm thấy 2 viên, vậy là còn một người đốt 3 viên hay 3 người? Mỗi người 1 viên, kẻ viết thư rất có khả năng là hung thủ đứng sau chớp mắt đã đến giờ ăn tối. Bina trực tiếp cầm bức thư ra, hỏi những ai đã nhận được nó. Go Sun nhận được nhưng cô ấy không mở ra, trực tiếp ném vào nhà kho. Sun Giang cũng nhận được, hơn nữa còn mở ra xem, có điều bà ta không mở két bảo hiểm. Hee cũng nhận được, đồng thời không mở két bảo hiểm giống Sun Giang. Bảo mẫu và Ji Hee không cần nói nữa, không chỉ nhận được thư mà còn mở két. Young Woo cũng nhận được, nếu nói không dao động thì là giả tầm. Nay tuổi vẫn ở nhờ nhà bạn, ông ấy nhất định phải tìm đường lui cho bản thân, thế là liền bỏ thuốc ngủ vào bình trà họa sĩ hay uống. Cách bảo hiểm cũng được mở ra nhưng bên trong không có gì. Young Woo sợ bị nghi ngờ là người lấy trộm di chúc, trước khi đi còn lau sạch dấu vân tay, bảo sao không bị cảnh sát phát hiện. Nếu như vậy tất cả mọi người đều nhận được thư, chỉ có Go Chun và Bina không nhận được. Hee cho rằng Go Chun nhất định cũng nhận được, vậy bây giờ chỉ còn lại mình Bina. Lẽ nào bức thư đó là cô ấy viết? Ánh mắt mọi người nhìn Bina cũng lập tức thay đổi. Go Chun và Hee ra bên ngoài, Bina ngày càng trừng mắt. Go Chun chuẩn bị thực hiện kế hoạch. Chuyện lá thư bị vạch trần, không khí trong gia đình cũng thay đổi. Bảo mẫu đang mài dao dưới bếp. Go Chun tìm kiếm một hình bà giác trong phòng làm việc. Young Woo rơi vào trầm tư. Sun Giang lén lút tới tìm ông ấy. Bina ngủ ngon lành. Bên ngoài đột nhiên có tiếng bước chân. Ji Hee vẫn không tỉnh giấc. Bina cẩn thận đi về phía cửa. Cánh cửa đột nhiên rung lắc dữ dội, hình như có ai đó muốn xông vào. Cô ấy cố gắng giữ chặt cửa. Một lát sau mọi thứ yên ắng trở lại. Bina lấy hết dũng khí mở cửa ra. Rốt cuộc ai đang ở bên ngoài đây? Một bóng người đột nhiên lại gần. Bina lập tức bừng tỉnh. Hóa ra là ác mộng dọa cô ấy sợ chết khiếp. Bina xuống giường mở cửa. Khi tình cờ nghe thấy tiếng động thế là liền tháo tai nghe đi ra ngoài. Bina hơi khát nên xuống bếp uống nước. Khi đứng sau âm thầm quan sát cô ấy. Sau khi uống nước xong, phía sau Bina xuất hiện một người, nhưng không ngờ giấc mơ biến thành sự thật. Có người muốn lấy mạng cô ấy. Tiếp đó cô ấy bị quánh ngất, hai mắt nhắm lại ngã xuống sàn. Bina ngã xuống đất tương cả chảy đầm đìa. Go Sun đi tới bị dọa hết hồn. Cậu ta định gọi xe cấp cứu, nhưng bỗng nghĩ lại Bina hẹo là chuyện tốt. Dù sao cũng không ai nhìn thấy, coi như mình chưa từng đến là được. Bina đáng thương nằm dưới đất không ai quan tâm. Sau khi về phòng, Go Sun cả đêm không thể chấm mắt, chỉ ngồi đó đợi tin tức. Cuối cùng cũng có người phát hiện ra Bina, cậu ta ung dung chạy ra ngoài. Trong nhà vô cùng hỗn loạn, Bina không rõ sống hay chết. Xe cấp cứu đến, Hee cũng theo họ tới bệnh viện. Hee nghi ngờ là do Go Chun làm, bởi vì tối qua hắn nói muốn xử lý Bina, nhưng hắn không thừa nhận, dù sao cũng không có bằng chứng. May mà Bina có hào quang nữ chính, thần chết không mang đi được. Sau khi băng bó vết thương xong, chẳng khác gì bình thường. Lần này Hee thật sự hoảng loạn, bà ta chỉ cần tiền, nhưng người trong biệt thự lại muốn lấy mạng. Hee hoang mang, còn Bina thì không. Cô ấy phải quay về biệt thự giải quyết chuyện này. Hee đi làm thủ tục xuất viện. Bina đột nhiên nhận được một tin nhắn. Mở ra xem là một nhóm thám tử trên mạng. Bọn họ rất quan tâm tới chuyện của họa sĩ. Tình hình của mỗi người đều được điều tra tường tận. Bina đột nhiên nhớ đến Go Sun, thế là liền hỏi cô ta chuyện gì đã xảy ra. Go Sun lấy máy ra gọi cho Bina. Hai người ở cạnh nhau còn phải gọi điện, rốt cuộc là tại sao? Go Sun bảo rằng không muốn người khác, nghĩ rằng bọn họ thân thiết gọi điện trước mặt. Thế này có chút kỳ quái. Bina quay về phòng mình. Nhóm thám tử trên mạng là do Go Sun làm. Sức mạnh của cộng đồng mạng rất lớn. Cuộc sống riêng của từng người đều bị điều tra ra. Lợi hại nhất là Go Chun. Vốn tưởng hắn chỉ có 5 tiền án tiền sự, không ngờ vẫn còn một lần ngoại tình. Hai người xen rất chăm chú, quan hệ cũng trở nên thân thiết hơn. Go Sun thích ghi chép cuộc sống. Ngày sinh nhật họa sĩ, cô ấy quay rất nhiều video, nói không chừng sẽ có manh mối. Lúc trước biết Hee từng vào phòng họa sĩ, hầu hết bị bảo mẫu gián đoạn, lại bị Go Chun chen vào, không còn cách nào khác, bà ấy mới nghĩ tới thuốc ngủ. Ngoài ba người họ ra, Hee cũng từng vào phòng. Cậu ta bảo mình bị nhà trường cảnh cáo, muốn hủy nó trước khi bị họa sĩ phát hiện. Mặc dù nói vậy nhưng mục đích thật sự là két bảo hiểm. Thật ra cậu ta là người đầu tiên vào phòng, Hee là người thứ hai. Bà ta lấy lý do giấu quà, tạo bất ngờ cho họa sĩ, sau đó tới bảo mẫu. Lý do là dọn dẹp vệ sinh. Cuối cùng là Go Chun bảo rằng tìm họa sĩ có việc. Sau khi Hee ra ngoài, Go Chun đi thẳng tới két bảo hiểm. Sau đó bảo mẫu quay lại. Go Chun và Hee dùng chiêu giống nhau, đều bảo bà ta ra ngoài có chuyện cần gặp bảo mẫu. Tức cần chết, hôm nay ngày gì mà ai cũng tìm mình nói chuyện vậy. Vừa đuổi được bảo mẫu đi, Go Chun lại bị tiếng chuông điện thoại dọa hết hồn. Sau đó phát hiện Hee đang trốn ở đó. Hai người đều sượng chân nói như vậy. Người đầu tiên vào phòng là Hee Chun, người ở lại cuối cùng là cậu ta và Go Chun. Hai tên này đều nói dối. Trên tay Go Chun có dạ quang, rất có khả năng hai người cùng nhìn thấy. Buổi tối lúc tổ chức tiệc, Go Sun cũng quay video. Hai người xem đoạn ghi hình đó, nhưng không phát hiện manh mối mới. Bina nằm trên sofa ngủ thiếp đi. Nỗi ám ảnh hồi nhỏ lại xuất hiện trong đầu, khiến cô ấy giật mình tỉnh dậy. Ở bên này bảo mẫu đang chuẩn bị giặt quần áo.
kết quả lại phát hiện một chiếc tất dính tương cà. Bà ta sợ hết hồn, không hiểu sao mình luôn dính phải những thứ kiểu này. Bây giờ không biết nên nói với ai trùng hợp. Yung U đi qua bảo mẫu quyết định nói cho ông ta. Cùng lúc đó, nhóm thám tử trên mạng đã tìm được manh mối. Bảo mẫu bỏ thuốc ngủ vào khi xay hạt tiêu. Cái này lúc trước đã biết rồi, mấu chốt là Gochun cũng đang giở trò gì đó. Lúc trước chỉ đoán hắn bỏ thuốc, bây giờ có chứng cứ suy đoán biến thành sự thật. 5 viên thuốc đã tìm ra 4 viên, vẫn thiếu viên cuối cùng. Có điều người bỏ thuốc chỉ là công cụ, người gửi thư mới là hung thủ, có điều cũng không chắc. Trong thư chỉ bảo di chúc ở đâu, không nói dùng thuốc ngủ. Thuốc ngủ là chiêu mà mọi người nghĩ đến. Nếu người gửi thư và thuốc ngủ đều nằm trong kế hoạch, vậy thì thật sự quá khủng khiếp. Ai có thể nghĩ ra kế sách đáng sợ như vậy chứ? Bên ngoài đột nhiên có tiếng cãi cọ. Hóa ra Yung U đang chất vấn Hee-yeon. Chiếc tất dính tương cà là của cậu ta, nếu còn im lặng sẽ chỉ khiến bản thân trở thành kẻ tấn công Biner. Vì thế, Hagan chỉ đành thừa nhận mình là người chứng kiến. Ngay cả em gái mà thấy chết cũng không cứu. Thật đúng là máu lạnh vô tình. Gochun chuẩn bị báo cảnh sát xử lý. Hee-yeon nói một câu lập tức khiến hắn ăn phận trở lại. Tiếp đó cậu ta lấy ra một đoạn ghi âm. Là đoạn ghi lại lời Gi-hee thẳng thắn thừa nhận với Biner và cả cuộc nói chuyện giữa Biner và Gochun. Không chỉ vậy, gần như có đủ giọng của mọi người, cậu ta lắp máy nghe lén khắp tác phòng. Lý do là muốn tìm ra hung thủ sát hại họa sĩ. Hee-yeon đã xâm hại nghiêm trọng quyền riêng tư của người khác. Sun Yang kiên quyết muốn báo cảnh sát. Mina cũng vậy, nhưng những người khác ít nhiều đều nói xấu họa sĩ. Cảnh sát đến sẽ rất rắc rối, mọi người khuyên Sun Yang tự xử lý chuyện trong nhà. Bà ấy đồng ý không báo cảnh sát, nhưng phải gọi luật sư đến. Tuy nhiên, không gọi luật sư mang một tin tức quan trọng đến. Họa sĩ đã nhận Hee-yeon làm con nuôi. Điều này có nghĩa là gì? Tài sản vốn dĩ thuộc về Biner sẽ phải chia đều cho Hee-jun. Chẳng trách cậu ta muốn trừ khử Biner. Không có cô ấy, toàn bộ tài sản sẽ thuộc về cậu ta. Đương nhiên, nếu có thể tìm thấy di chúc bị mất, tiền sẽ chia đều cho mọi người. Cho dù tình hình thế nào, chỉ cần có liên quan tới sự ra đi của họa sĩ, sẽ bị tước quyền thừa kế. Gochun suy nghĩ một hồi, hắn ta bỏ thuốc ngủ như vậy, cho dù tình hình nào cũng sẽ không được chia tiền. Phải mau chóng nghĩ cách khác. Chuyện con nuôi khiến Sun Yang hoàn toàn kinh ngạc, không biết tiếp theo sẽ có bất ngờ gì xảy ra nữa. Gi-hee lại mở mắt vì đống tài sản. Chuyện bà ta bỏ thuốc đã bị mọi người biết, cho dù tìm được di chúc cũng chắc chắn không có phần chi bằng. Không tìm nữa thì hơn như vậy Biner có thể lấy được 50%. Biner nghe xong hoàn toàn cạn lời. Một lát sau Gi-hee chạy đi thăm dò Sun Yang. Bà ta thường xuyên đánh gôn. Vũ khí tấn công Biner chính là gậy đánh gôn. Nhưng Gi-hee không cùng đẳng cấp với Sun Yang. Vừa nhắc đến gậy đánh gôn, Sun Yang đã biết bà ta muốn làm gì ở bên này. Gochun đang lật đế giày, đáng tiếc không tìm được gì. Hắn giận đùng đùng chạy đi tìm Hee-yeon. May mà Yung U đến kịp, nếu không hai người sẽ lao vào úy nhau. Gochun giận dữ nói rằng Hee-yeon đã lấy trộm di chúc. Tuy nhiên Yung U lại không quan tâm chuyện này. Ông ấy đột nhiên quay về phòng tìm tờ báo cũ. Gochun và bảo mẫu đang tìm di chúc ở chỗ Hee-yeon. Gi-hee và Biner tìm kiếm trong phòng làm việc của họa sĩ. Cuối cùng Biner đã tìm thấy, nhưng Gi-hee lại ngăn cô ấy công, khai nếu mọi người biết sẽ chỉ được chia 20%, còn không sẽ được 50%. Kẻ ngốc cũng biết chọn thế nào. Hai người cãi nhau một hồi, Sun Yang nghe tiếng chạy tới. Lần này không giấu nổi nữa, nếu không, ngoài dự đoán tài sản sẽ chia đều cho mọi người. Hiện giờ chuyện thuốc ngủ chỉ có người nhà biết, cảnh sát và luật sư vẫn chưa biết. Nhưng vấn đề là bây giờ chỉ tìm thấy 4 viên, còn thiếu 1 viên. Theo Gosun nghĩ không phải Hee-jun thì sẽ là Sun Yang. Hai người họ rất có khả năng. Biner phát hiện Hee-jun tặng một hộp sô-cô-la. Hôm sinh nhật, họa sĩ mặc dù đã ăn tối, nhưng ông ấy vẫn có thói quen ăn sô-cô-la. Nhưng trong hộp có 12 cái không thể ăn hết, những cái còn lại đâu mất rồi. Hai người quyết định thăm dò Hee-yeon. Nói không chừng trong sô-cô-la có thuốc ngủ. Ngoài ra Sun Yang cho họa sĩ ăn macan, có khi bên trong cũng có thuốc ngủ. Thăm dò Hee-jun đồng thời cũng thăm dò Sun Yang. Hai người gửi ảnh cho họ còn kèm theo dòng chữ: tôi biết hôm sinh nhật có chuyện gì xảy ra, gặp nhau ở hầm đỗ xe. Hai người trốn trong xe quan sát. Sun Yang khó đối phó nhất đã tới. Bà ta nói rằng mình đã nhận được tin nhắn rồi, nếu cảm thấy có vấn đề thì mang đi kiểm tra đi. Xem ra Sun Yang không phải hai người. Không chờ được Hee-jun, thế là liền vào phòng họa sĩ tìm sô-cô-la. Tìm không thấy thì phải làm sao? Nói không chừng Hee-jun đã tiêu hủy rồi. Một lát sau cậu ta vào phòng xem ra sô-cô-la. Quả thực có vấn đề. Hai người đột nhiên xuất hiện dọa Hee-yeon một trận. Cậu ta khẳng định sô-cô-la không vấn đề. Nói không vô ích, ăn thử một cái là biết ngay. Ăn thì ăn, ai sợ ai. Một miếng không đủ thì thêm miếng nữa. Khi ăn đến miếng thứ 3, Hee-yeon cuối cùng không chịu nổi nữa, trực tiếp lăn ra ngủ, gọi thế nào cũng không tỉnh. Khi tỉnh lại đã ở đồn cảnh sát. Cậu ta đâu chịu bị bắt một mình, nhất định phải kéo người khác đi cùng. Hi Gochun, Yung U bảo mẫu không ai có thể thoát. Điều này cũng có nghĩa là 5 người hết duyên với tài sản rồi. Một lát sau Biner giao thư cho cảnh sát. Người bỏ thuốc mặc dù bị bắt, nhưng người gửi thư mới là kẻ đứng sau. Chuyện bức thư không cần gấp. Trước tiên, sắp xếp thứ tự vào phòng của 5 người trước.
Gihi vào phòng lúc 2 giờ 1 phút, Go Chun là 2 rưỡi, sau đó lấy di chúc đi, tiếp theo là Hy Dâu rồi. Đến bảo mẫu, cuối cùng là Yung Woo đã lau sạch dấu vân tay. Thời gian họa sĩ tử vong là từ 11 rưỡi tới 12 giờ cúng. Tức là khi bọn họ vào phòng, ông ấy đã hẹn rồi, tiếp theo lại sắp xếp thứ tự. Bỏ thuốc đầu tiên là bảo mẫu, bỏ thuốc ngủ vào canh cá trạch, họa sĩ uống hết 8 canh đó. Người thứ hai là Gihi và Go Chun bỏ 1 viên vào trong hộp thuốc. Hi cũng bỏ 1 viên, khi uống thuốc vẫn uống trà, vì thế Yung Woo cũng coi là người thứ hai. Cuối cùng là Hy Dâu bỏ thuốc trong hộp sô-cô-la buổi tối. Một người bước vào phòng Biner là Sun Giang đáng sợ. Cảnh này từng xuất hiện trong quá khứ kinh hoàng của Biner. Lẽ nào người vẫn luôn hại cô ấy là bà ta? Mặc dù đã tìm ra người bỏ thuốc, nhưng hung thủ cụ thể vẫn chưa thể xác định. Nếu sau 48 tiếng không có kết quả, bọn họ sẽ được thả. Các đài truyền hình thi nhau đưa tin về chuyện này. Đây có thể coi là vụ án cực kỳ hiếm thấy. Lời khai của 5 người bỏ thuốc cơ bản đồng nhất với nhau. Chuyện bỏ thuốc quả thực là sai. Nhưng ai biết họa sĩ dị ứng với thuốc ngủ chứ? Bọn họ vốn dĩ không có ý định hại ông ấy cứ như. Vậy tòa án không thể duyệt lệnh bắt giữ. 5 người được thả ra để tiếp tục điều tra. Họa sĩ đã đăng xuất mấy ngày. Người nhà cuối cùng đã bắt đầu tổ chức tang lễ. 5 người đến muộn vội vàng vào chỗ ngồi. Cha xứ phát biểu xong đến lượt Sun Yang. Trong lễ tang còn xuất hiện một nhân vật mới. Khi Sun Yang lên tiếng, về mặt ông ta rất kỳ quái. Bina đứng nhìn bà ấy chằm chằm. Lẽ nào vẻ mặt đau buồn này là giả vờ? Thời gian quay về đêm của 3 ngày trước, Bina đột nhiên tỉnh dậy khỏi giấc mộng. Nhìn đồng hồ mới hơn 3 giờ sáng, vốn định ngủ thêm một chút, nhưng lại nghe thấy âm thanh vô cùng kỳ quái. Đeo tai nghe cũng vô ích, cô không thể ngủ nổi. Thế là chạy tới tìm Go Sun. Cô ấy cũng chưa ngủ. Hai người bắt đầu điều tra kẻ đứng sau. Rốt cuộc ai có ý định tiêu diệt họa sĩ? Họa sĩ bắt bảo mẫu viết bản kiểm điểm. Bà ấy giận dữ băm nát miếng gà. Yung Woo luôn trong dáng vẻ người tốt, nhưng biết người biết mặt khó biết lòng. Hy Dâu nhìn có vẻ khá bình thường, tuy nhiên thỉnh thoảng khiến người ta sởn da gà. Ánh mắt cậu ta nhìn họa sĩ có vẻ không đúng. Gihi thích tiền đến mức ngay cả trong tên cũng nhắc đến thứ đó. Go Chun cũng thích tiền, từng làm nhiều trò lừa đảo nhưng chưa từng bem người. Vì thế loại hai người này còn về Sun Giang. Bà ta là hồ ly chính hiệu, có điều hình như cũng không có động cơ gì. Hai người bắt đầu nghiên cứu bức thư, dòng chữ trên đó được cắt từ một quyển tạp chí. Căn bản không có nét chữ để phân biệt. Hai người vào từng phòng tìm kiếm, kết quả vẫn không có thu hoạch gì. Hết thời gian quay về 2 ngày trước, hai người vẫn vào đầu bứt tay. Người gửi thư rốt cuộc là ai? Lẽ nào một trong 5 người bỏ thuốc ngủ giả vờ nhận được thư? Như vậy sẽ không bị nghi ngờ là người gửi nữa. Cuộc nói chuyện của hai người bị Sun Giang nghe thấy. Ngoài thân phận người gửi thư ra, còn có một chuyện rất kỳ lạ. Đó là tại sao không gửi cho Bina? Là coi thường hay muốn hãm hại cô ấy? Hoặc có thể Bina mới chính là hung thủ? Khi ăn cơm, Go Sun thăm dò Sun Giang, hỏi bà ta nghi ngờ ai gửi thư. Câu trả lời của Sun Giang khiến Go Sun câm nín. Không biết cảnh sát sẽ điều tra rõ ràng. Vừa nhắc Tào Tháo tới ngay. Lần này, cảnh sát tới cũng là để hỏi chuyện người gửi thư. Thân phận của kẻ đó quá thần bí, cảnh sát không có manh mối, bọn họ cũng vậy. Chuyện bức thư bỏ qua một bên trước. Giờ tập trung vào việc họa sĩ bị sốc. 1 tháng trước, Sun Yang nói rằng cũng không có gì đặc biệt. Lúc đó tưởng ông ấy bị bệnh ung thư, thường xuyên phát bệnh. Tại sao cảnh sát lại nhắc tới chuyện này? Bởi vì họ từng đến bệnh viện, trong ghi chép không có nhắc tới vấn đề đó. Cảnh sát bảo Bina hỏi bác sĩ điều trị, cũng chính là người xuất hiện trong đám tang. Bác sĩ nói lần bị sốc đó không có gì đặc biệt. Vì thế không ghi chép tình hình cụ thể, có thể hỏi người nhà bệnh nhân đi cùng hôm đó. Bina muốn hỏi nhưng người ta không nói. Nếu không cô ấy đã không phải tới đây hỏi. Nếu người nhà không nói vậy, bác sĩ cũng không thể tiết lộ. Mặc dù không hỏi được gì nhiều, nhưng Bina ít nhất đã biết một chuyện. 1 tháng trước họa sĩ bị sốc nhất định có vấn đề. Người hôm đó đi cùng ông ấy là Sun Giang. Vậy thì bà ta là người có vấn đề lớn nhất. Sun Yang là đạo diễn biên kịch nổi tiếng, từng nhận không ít giải thưởng. Lẽ nào đây là vở kịch mà bà ta dựng lên? Bà ta hiện giờ hoàn toàn là người bị hại lúc đầu tiểu. Bà phá hoại hạnh phúc, sau đó họa sĩ bị bệnh. Bà ấy từ bỏ sự nghiệp để ở nhà chăm sóc chồng. Sun Yang vẫn luôn âm thầm hy sinh. Không mong báo đáp, bà ấy xuất bản một cuốn sách, trong đó có một câu: người không vượt quá giới hạn sẽ không hiểu rõ sự nguy hiểm và đáng sợ của thế giới bên ngoài. Sun Yang viết câu này dường như đang nói bản thân. Trời đã muộn nên đi ngủ rồi. Tối nay Bina ngủ trong lều cùng Go Sun. Từ sau khi họa sĩ gặp chuyện, quan hệ của họ cũng trở nên tốt hơn. Vậy rốt cuộc sự ra đi của ông ấy có đáng không? Thời gian quay về 1 ngày trước, 5 người bỏ thuốc ngủ được thả ra. Bọn họ cũng rất tò mò muốn biết ai là người gửi thư. Lá thư là nguyên do bắt đầu chuyện này. Nếu không phải vì nó, bọn họ cũng sẽ không bỏ thuốc. Rốt cuộc là ai dùng di chúc để dẫn dụ họ? Vậy nói tới di chúc, lại nhớ tới luật sư ngoài họa sĩ ra. Người biết trước di chúc chỉ có cô ấy, nhưng luật sư không có động cơ. Họa sĩ tèo cô ấy cũng không được chia tiền. Vậy còn ai có thể đọc trước di chúc đây? Di chúc đó họa sĩ viết khi được chẩn đoán ung thư, giai đoạn cuối 6 tháng, trước lại sửa đổi lần nữa.
Sau này tiếp tục chỉnh sửa vài lần, luật sư tiết lộ cho Bina một tin. Sun Yang từng nhắc tới chuyện tái hôn, nhưng họa sĩ hình như không đồng ý tái hôn và bị sốc. Đây là lý do Bina nghi ngờ Sun Yang. Bác sĩ đột nhiên gọi cô ấy qua một bên. Lý do họa sĩ bị sốc cũng là do thuốc ngủ. Sun Yang dặn ông ấy giấu chuyện này và xóa ghi chép điều trị. Nói như vậy thì 1 tháng trước, Sun Yang đã biết họa sĩ dị ứng thuốc ngủ. Bina chặn xe bà ta lại cô ấy muốn nói chuyện riêng. Mọi người đều sững sờ. Tina mặc dù rất dũng cảm, nhưng đi một mình không sợ bị diệt khẩu sao? Sau khi sự việc bại lộ, Sun Yang không hề hoảng loạn chút nào, bảo bà ấy từ yêu thành hẳn họa sĩ cũng đúng, hoặc nói rằng đây là kế hoạch của bà ta cũng không sao. Nhưng không có chứng cứ bà ta sẽ không thừa nhận. Mẹ Mina không đấu lại Sun Yang, cô ấy cũng vậy. Sun Yang quay sang nói rằng Bina rất đáng thương. Hồi nhỏ không ai yêu, lớn lên không ai thương. Người mẹ chỉ biết ra ngoài tìm đàn ông, người bố thì không thèm quan tâm. Bina lại nhớ tới nỗi ám ảnh hồi nhỏ. Trái tim đột nhiên đau đớn đến mức không thở nổi. Sun Yang thả cô ấy bên đường. Sau khi xuống xe mới dễ chịu hơn chút. Bina nhớ lại lúc bị rơi xuống nước. Lúc đó Sun Yang đứng bên cạnh. Lẽ nào bà ta từng làm gì? Cô ấy hồi nhỏ ở trong biệt thự. Bảo mẫu quyết định đình công. Bà ta cũng muốn thử cuộc sống thượng lưu, trở nên sang chảnh một chút. Bảo mẫu không làm việc khiến mọi người khó chịu. Cơm không ai nấu, đồ không ai giặt, nếu tiếp tục như vậy sẽ chết đói mất. Bảo mẫu không làm việc cũng không chịu rời đi. Tiền lương lúc trước vẫn chưa trả. Một lát sau Bina quay về. Cô ấy mặt đối mặt với Sun Yang. Không khí đột nhiên trở nên yên tĩnh. Gihi và Go Chun đều ngơ ngác. Gihi hỏi Bina rốt cuộc có chuyện gì, nhưng cô ấy bảo mình không sao. Gihi và Go Dân không biết nấu cơm nên chỉ đành ăn mì gói. Sau khi họa sĩ qua đời, lại xuất hiện một tin bùng nổ khác. Lúc trước có người bắt chước tranh của ông ấy. Chuyên gia tiến hành phân tích, kết luận rằng rất có thể 2 bức này đều từ cùng một người. Điều này có nghĩa là họa sĩ tự làm giả. Go Chun chạy đi hỏi Yung U xem có chuyện gì. Tranh giả là hắn ta lấy từ chỗ người khác. Yung U bảo Go Chun đừng lo chuyện bao đồng, đừng ngoang ngoang lên như vậy. Lần này đã kiếm được không ít. Đừng tham quá. Bảo mẫu đột nhiên xuất hiện. Tham làm gì? Có liên quan tới tài sản không? 2 người không ke bà ta. Ngày hôm sau, 5 người mất quyền thừa kế bỗng có cơ hội trở mình. Nếu có thể đổ mọi tội lỗi cho người gửi thư, bọn họ sẽ không liên quan tới sự ra đi của họa sĩ nữa. Người gửi thư nhất định không dễ tìm, nhưng có thể làm giả. Tìm một người thừa nhận gửi thư, những người khác lấy được tài sản xong, chia cho người đó. Kế hoạch rất hay nhưng ai tình nguyện làm chuyện này? Ánh mắt mọi người dồn lên người bảo mẫu. Go Chun và Gihi vẫn còn con cái Hagi nhỏ tuổi. Tương lai sáng lạn, vì thế chỉ có bảo mẫu thích hợp nhất. Chỉ cần khẳng định không biết họa sĩ dị ứng thuốc ngủ, chịu khổ vài ngày là được ra ngoài rồi. Vài ngày đó kiếm được 5 tỷ quá là hợp lý. Bảo mẫu còn thấy chuyện này có thể làm được, nhưng cần phải chuẩn bị thật tốt. Gihi và Go Chun luyện tập cùng bà ấy. Cùng lúc đó Vina và Go Sun lẻn vào phòng Sun Yang. Máy tính vẫn chưa tắt. Bên trong có một tấm ảnh kho báu giống y hệt trên lá thư. Điều này chứng tỏ bà ta của thật có liên quan ở bên khác. Trong tay Hejun cũng có bản đồ kho báu. Cậu ta bắt đầu tìm kiếm trong phòng làm việc của họa sĩ. Không biết đang tìm cái gì, lúc này có người bước vào. Hejun vội vàng trốn đi. Người đến là bảo mẫu. Cậu ta âm thầm quan sát. Hóa ra ở đây còn có phòng bí mật. Căn phòng này là kho báu của bảo mẫu. Lúc trước bà ta ăn trộm không ít đồ. Không lâu sau bảo mẫu đã sẵn sàng ra đầu thú. Cùng lúc đó, Vina đang suy nghĩ xem có nên tố cáo Sun Yang không. Manh mối cô ấy đang nắm giữ đủ để chứng minh bà ta là người gửi thư. Bảo mẫu chạy đến đầu thú nhưng cảnh sát không tin. Lúc này Bina gọi điện đến cô ấy muốn tố cáo Sun Yang. Một lát sau bà ta quay về. Bina đã đợi sẵn từ lâu. Cô ấy biết Sun Yang rất hận họa sĩ, muốn trừ khử họa sĩ không chỉ ngày 1 ngày mùng 2, cho đến 1 tháng trước mới tìm thấy thủ đoạn tàn nhẫn nhất để họa sĩ hạo trong tay những người thân của mình. Không phải Sun Yang thích dùng chứng cứ nói chuyện, sao Mina có bằng chứng? Trong máy tính bà ấy có bản đồ của kết bảo hiểm, thậm chí còn từng yêu cầu họa sĩ tái hôn, dặn bác sĩ che giấu chuyện ông ấy bị dị ứng thuốc ngủ. Sun Yang nói rằng bản đồ trong máy tính không phải của mình, nhưng cụ thể từ đâu ra thì không chịu nói. Mina tìm được mỗi thứ đó mà dám chất vấn Sun Yang. Đúng là quá coi thường bà ta rồi. Mina không hiểu tại sao Sun Yang lại điên cuồng như vậy. Bà ta lại chuyển chủ đề nói về quá khứ của Bina. Mỗi lần cảm thấy cứng họng là lại dùng chiêu này. Lẽ nào là vì chột dạ sao? Tuy nhiên chiêu này đúng đỉnh. Lần nào Bina cũng bị dao động. Sun Yang nhắc nhở Bina đừng chọc vào mình, nếu không người tổn thương nhất sẽ là cô ấy. Sun Yang luôn xé rách vết thương chưa lành, cô ấy cũng phải cứa vào vết sẹo của bà ta. Sun Yang cũng đáng thương chẳng khác gì. Bina cầu xin tình yêu 20 năm nay mà vẫn không có được. Muốn có nhưng không có được, muốn buông bỏ lại không nỡ đau khổ. 20 năm vẫn không có danh phận, có gì đáng tự hào chứ? Sun Yang không hề tức giận như tưởng tượng, ngược lại còn bình tĩnh cổ vũ Bina. Thái độ của bà ta như vậy càng đáng sợ ở bên này. Khi Giao nhìn bức ảnh chụp chung với bố, ông ấy đã mất tích nhiều năm, đến giờ vẫn bật vô âm tín căn nhà này của thật có quá nhiều bí mật. Hình như mỗi người đều có quá khứ, không muốn để ai biết Vina đấu không lại. Sun Yang lần nào cũng bị nói cho câm nín.
nhưng vẫn chủ động tìm đến khiêu chiến. Đang chuẩn bị vào phòng, cô ấy đột nhiên phát hiện ra gì đó. Mina đi tới chiếc đồng hồ có người lắp camera trên đó. Đây là phát hiện cực lớn, cô ấy lấy thẻ nhớ đi. Quay về mở ra xem, không ngờ người gửi thư chính là họa sĩ. Lần này ông ta chơi lớn tới nỗi mất mạng luôn. Rốt cuộc mục đích ông ấy làm vậy là gì? Ông ấy là người thế nào? Căn nhà này ẩn giấu bao nhiêu bí mật? Trước tiên xem câu chuyện của Hejun. 15 năm trước cậu ấy và bố đến biệt thự. Người bố vào tìm họa sĩ, còn Hee-jeong ngồi trong xe đợi, nhưng ngồi đợi mãi tới tận tối. Người bố đi vào bình thường, tuy nhiên lại được chuyên gia. Hejun sợ hãi, vội vàng trốn vào bụi cỏ bên cạnh. Họa sĩ và Young-woo nhét bố cậu ấy vào trong xe, sau đó lái xe rời đi. Chuyện này Hejun nhớ mãi trong lòng, vì thế mục đích của cậu ấy không chỉ là tài sản. Nghe lén cũng không phải vì muốn tìm hung thủ hóa vàng họa sĩ, mà để tìm ra chân tướng bố mình bị sát hại khi nghe lén cuộc nói chuyện giữa họa sĩ và Young-woo. Về sân biết đến sự tồn tại của đoạn ghi âm, họa sĩ vẫn luôn dùng nó để uy hiếp Young-woo. Trong đoạn ghi âm có sự thật về sự ra đi của bố cậu ấy, và Young-woo chính là hung thủ thật sự ở bên này. Sau khi Bin phát hiện họa sĩ là người gửi thư, cô ấy hoàn toàn sụp đổ. Vốn dĩ đã thiếu tình yêu của bố, không biết bố mình là người như thế nào, bây giờ càng cảm thấy xa lạ hơn. Mina đưa video cho Go-sun xem. Go-sun cũng không ngờ sẽ như vậy, lẽ nào khi gửi thư, họa sĩ đã ông quyết tâm nhất định phải bay màu. Nếu như vậy thì chẳng phải sẽ biến thành vụ án tự hóa vàng sao? Tuy nhiên người đã khỏi ung thư, tại sao phải lựa chọn tự hóa vàng? Họa sĩ gửi thư có thể hiểu được, muốn thăm dò sự tham lam của mọi người xem ai hứng thú với di chúc nhưng trả giá bằng mạng sống. Cái giá này cũng lớn quá rồi. Cùng lúc đó Hee-jeong mở kho báu của bảo mẫu ra. Cậu ta tìm kiếm mọi ngóc ngách trong nhà, nhưng không tìm thấy đoạn ghi âm mà họa sĩ nhắc đến. Kho báu của bảo mẫu là hy vọng cuối cùng. Mấy năm nay bà ấy ăn trộm không ít đồ, còn máy ghi âm đó lại được giấu ở bình hoa trong đó. Ha-sun nhớ chiếc máy ghi âm này, năm đó là bố cậu ấy mang vào đây. Ở bên này hai chị em bắt đầu nghiên cứu. Giả sử họa sĩ chỉ muốn chơi một trò chơi, không hề có ý định tự kết liễu, vậy thì ai biến mọi chuyện trở nên như vậy? Ai là người có khả năng biết trước kế hoạch của ông ấy? Sunyang Gi-hee Gangu-ba. Người này khá thân thiết với họa sĩ, còn cả bảo mẫu bà ta hiểu rõ căn nhà này nhất. Còn về Gi-hee và Go-chun, hai người đều bị họa sĩ ghét, có lẽ sẽ không biết được kế hoạch của ông ta. Go-sun đề nghị đưa video cho hai người đó xem. Bọn họ lớn tuổi, kinh nghiệm dày dặn hơn nữa, Go-chun chuyên lừa đảo. Ít điều gì cũng hiểu được chuyện này. Sau khi biết họa sĩ gửi thư, bọn họ cũng rất kinh ngạc. Gi-hee ngốc nghếch ngoài, ngạc nhiên ra chẳng giúp được gì cả. Các-chun chưa từng gặp trò nào lớn thế này, nhất thời cũng không biết nên làm gì. Không lâu sau cảnh sát tới tìm Sunyang. Hóa ra Bin đã tố cáo bà ta. Sunyang giận dữ quay sang lườm cô ấy. Sau khi bà ta bị đưa đi, Các-chun sắp xếp lại manh mối họa sĩ có lẽ là tự kết liễu. Ông ta biết rõ mình dị ứng với thuốc ngủ, mà vẫn cố ý gửi thư thử lòng mọi người. Rõ ràng là muốn kéo tất cả mọi người xuống nước. Nói trắng ra là không muốn chia tài sản cho người khác, chỉ để cho một mình. Bin nghệ thuật gia bình thường đều rất kỳ cục, chỉ làm theo sở thích của mình. Vì thế Go-chun mới nghĩ như vậy. Nghe thì có vẻ vô lý, nhưng sự thật có đúng như vậy không? Ở bên này Hejun bắt đầu nghe đoạn ghi âm. Hóa ra họa sĩ lừa hết tiền của bố cậu ấy. Hôm đó bố Hee-jeong tới nhà ông ta đòi tiền, kết quả tiền không lấy được, ngay cả mạng còn khó giữ. Bố Hejun là In Bắc. Quy In Bắc được hưởng 20% trong di chúc, chính là được đặt theo tên của bố cậu ấy. 15 năm rồi cuối cùng Hee-jeong đã biết sự thật. Nước mắt không ngừng tuôn rơi. Sau khi đau buồn xong, cậu ấy sốc lại tinh thần nghĩ cách trả thù cho bố. Cùng lúc đó Các-chun hẹn gặp Gi-hee. Hắn có cách giữ lại 10% thuộc về họ. Bước đầu tiên là ăn cắp video. Có video trong tay mới có thể nắm quyền chủ động. Nhiệm vụ quan trọng này giao cho Gi-hee. Tuyệt đối không được để Bin và Go-sun phát hiện hai. Con nhóc đó căn bản không biết tiền khó kiếm thế nào, một lòng chỉ muốn tìm ra sự thật. Go-chun và Gi-hee hoàn toàn trái ngược. Chân tướng là gì không quan trọng là lấy được tiền. Lúc này có người nhét một bức thư vào trong hòm. Gi-hee bắt đầu ăn cắp video Go-chun ở bên ngoài canh gác. Sau khi lấy được video, hắn ta lập tức xóa bản gốc. Việc này không nằm trong kế hoạch. Gi-hee thấy vậy bỗng trở nên lo lắng. Nếu bị Bin phát hiện, bà ta sẽ tiêu đời ở đồn cảnh sát. Sun-jang không chịu hé răng nửa lời. Bà ta quyết định im lặng đến cùng, khiến cảnh sát rất đau đầu. Chưa từng thấy người phụ nữ nào cứng đầu như vậy. Lúc này Sun-jang cuối cùng đã lên tiếng, nói rằng cái này không phải của mình và cũng không biết của ai. Nói xong chuẩn bị rời đi nhưng bị cảnh sát ngăn lại. Không cho đi cũng được lấy lệnh bắt giữ ra. Cảnh sát chỉ biết câm nín ở biệt thự. Hai chị em phát hiện video biến mất. Đối tượng nghi ngờ số 1 là Go-chun, thứ hai là Hejun, nhưng chỉ là nghi ngờ không có chứng cứ. Lúc này Young-woo đi vào phòng làm việc của họa sĩ. Ông ta nhìn trúng bức tranh trên tường, sau đó không nói không rằng trực tiếp mang đi. Ở bên này Gi-hee và Các-chun tới tìm luật sư. Mặc dù bọn họ từng đọc di chúc và có liên quan tới cái chết của họa sĩ, nhưng nếu tìm được người gửi thư, có còn được chia tài sản không? Dù sao bọn họ cũng bị lừa nên mới làm ra chuyện như vậy. Câu hỏi này rất dễ trả lời.
không liên quan tới người gửi thư. Bọn họ đều đã đọc di chúc rồi cũng bỏ thuốc rồi. Hai người đã hoàn toàn mất tư cách thừa kế tài sản. Điều này không thể thay đổi. Luật sư vừa đi bảo mẫu đã trở về. Bà ta tức giận không có chỗ xả bắt bà ta đi đầu thú. Bây giờ bị gánh tội cản trở người thi hành công vụ, phải nộp hàng 10 triệu tiền phạt. Hai người không quan tâm phạt, thì phạt liên quan gì tới họ đâu. Bây giờ còn đang đau đầu vì mất quyền thừa kế tài sản. Bảo mẫu nói rằng không phải, Cát Chun kêu mình đi đầu thú. Sao giờ lại không liên quan tới hắn? Go Chun bày ra vẻ mặt vô tội, bảo rằng mình nói lúc nào có chứng cứ không. Bảo mẫu giận tím người, không hổ danh là tội phạm lừa đảo. Go Chun không thừa nhận, Gi Hee cũng không thừa nhận. Bảo mẫu lần này tức giận tột độ, vừa bị mất quyền thừa kế, giờ còn phải nộp hàng 10 triệu vào kho bạc nhà nước. Một lát sau Hee Dâu cầm con dao, cậu ta bắt đầu trả thù. Rồi Yung Woo quay về phòng, phát hiện máy ghi âm trên bàn. Ông ấy ấn nghe thử, chính là thứ họa sĩ dùng để uy hiếp mình. Yung Woo định tiêu hủy đoạn ghi âm, kết quả Hee Dâu đã ở đây đợi ông ta. Cậu ấy hỏi Gang-gu đang cầm gì trên tay, ông ta bảo không có gì hết. Nếu không có gì thì cùng nhau nghe đi. Sau đó Hee Jun cướp lấy máy ghi âm, phát trực tiếp trước mặt Gang-gu. Năm đó rốt cuộc có chuyện gì xảy ra? Inuk tới tìm họa sĩ đòi tiền, nhưng ông ta không quan tâm, chỉ bảo mình không có tiền. Inuk tức giận muốn tố cáo họa sĩ. Sau đó Yung Woo không cẩn thận ra tay bem người, nhưng đến giờ ông ta vẫn không thừa nhận, còn bảo đó là âm mưu của họa sĩ, không phải mình bem người. Yung Woo và Inuk đều đã trúng bẫy của họa sĩ. Ông ta đã phải chịu báo ứng của mình. Không ai có tư cách mắng chửi ông ta, không ai biết Yung Woo làm thế nào để sống. Đến giờ Hee Dâu không thông cảm nổi. Cậu ấy tận mắt nhìn thấy họa sĩ và ông ta khiêng bố mình ra ngoài. Yung Woo vậy mà không hề có chút hối hận nào. Hee Dâu lấy con dao đã chuẩn bị sẵn ra, hỏi ông ta đã chôn bố mình ở đâu. Sun Yang đột nhiên xuất hiện ngăn cậu ấy lại. Đừng vì một người không xứng đáng mà hủy hoại tương lai của mình. Yung Woo nhân cơ hội bỏ chạy. Hee Dâu không nuốt nổi cục tức này. Ở bên khác, 4 người từng xem video đều thắc mắc một chuyện. Tập đoàn Ingo giúp được chia 20% là sao? Bảo mẫu đột nhiên xuất hiện. Tập đoàn Inbak là tập đoàn mà họa sĩ dùng tên em trai gây dựng lên. Mặc dù bà ấy giải đáp nghi hoặc của 4 người, nhưng tại sao lại thích nghe trộm người khác nói chuyện vậy? Bảo mẫu nói rằng nếu không nghe trộm thì cũng chẳng ai quan tâm, cho dù bà ta có ở đây hay không. Mọi người cũng thích nói gì nói. Không phải họ coi bảo mẫu là người nhà, mà không coi bà ấy là người. Bảo mẫu thật sự biết quá nhiều chuyện. Cùng lúc đó Sun Yang cũng nghe được đoạn ghi âm bà ta. Hoàn toàn không ngờ Inbak mất tích, thực chất lại bị Gang-gu trừ khử. Hơn nữa người chôn ông ấy còn là họa sĩ. Sun Yang không chấp nhận nổi. Họa sĩ mặc dù máu lạnh vô tình, nhưng không đến nỗi ra tay em ruột chứ. Ông ta không có lý do gì để làm vậy. Hee Dâu biết lý do, đó là tiền sau khi Inbak hẹo. Tất cả tài sản đều đứng tên họa sĩ ở bên này. Gi Hee và Go Chun thử thăm dò bảo mẫu. Bọn họ muốn biết tập đoàn Inbak rốt cuộc là thế nào. Bảo mẫu có thể nói với họ, nhưng phải nộp tiền phạt cho bà ấy trước, thậm chí còn phải viết giấy đảm bảo. Lúc này, Sun Yang cũng giải đáp được thắc mắc 15 năm nay. Lúc đó họa sĩ đột nhiên mất ngủ cả đêm, không thể chợp mắt nổi. Bây giờ nghĩ lại, không phải mất ngủ mà là không dám ngủ. Sợ ngủ say sẽ nói linh tinh, nhắc tới chuyện của Inuk. Lúc đó phòng ông ta cũng lập tức lắp cách âm, vốn tưởng để tránh tiếng ồn bên ngoài, hóa ra là sợ mình nói mớ theo. Sun Yang thấy họa sĩ cũng rất khổ sở, sống trong phòng như trong quan tài, đau khổ suốt 15 năm. Sun Yang nói vậy, không phải để Hee Jun tha thứ cho họa sĩ, cũng không phải muốn cậu ấy thông cảm cho ông ta, chỉ hy vọng Hee Jun có thể cảm thấy dễ chịu hơn chút, nhưng cậu ấy cũng không hề cảm thấy thoải mái hơn. Sun Yang bắt đầu kể chuyện về tập đoàn Inak. Bảo mẫu cũng nói cho 4 người nghe. Tập đoàn Inak là công cụ mà họa sĩ dùng để quảng cáo tranh. Mỗi khi một tác phẩm ra mắt, tập đoàn Inak sẽ thu mua với giá cao để tạo ra giá trị. Đợi đến khi giá tăng mạnh, ông ta sẽ từ từ bán ra bên ngoài. Họa sĩ này đúng là quá nham hiểm, nhưng tại sao phải chia cho tập đoàn đó 20%? Theo những gì bảo mẫu biết, nếu họa sĩ hẹo, giá tác phẩm đương nhiên sẽ tăng bình thường. Không phải nếu như vậy, sao tác phẩm của cố họa sĩ sẽ có giá trị cao hơn? Họa sĩ kiếm đủ tiền rồi, phải bắt đầu kiếm vị thế trong xã hội. Tập đoàn Inbak do Yung Woo nắm giữ, họa sĩ chết đi sẽ không còn ai cai quản. Số tiền đó đương nhiên sẽ vào túi Yung Woo. Nếu như vậy ông ta sẽ được chia 30%. Lẽ nào vốn dĩ họa sĩ chỉ định giả chết Yung Woo, diễn giả thành thật trực tiếp hại ông ấy. Cát Chun cảm thấy bất công khi hắn nhập kho, phải chịu đói chịu rét, ngay cả áo giữ nhiệt cũng không có. Lúc đó viết thư cầu cứu họa sĩ, không mua áo giữ nhiệt thì cho hắn tiền tự mua cũng được, nhưng họa sĩ không thèm quan tâm. Gi Hee cũng có nỗi khổ của mình, muốn lấy được tiền cấp dưỡng từ họa sĩ, phải nộp bản kế hoạch trước 1 tháng. Cho dù viết nhiều hơn 1.000, họa sĩ cũng sẽ bắt viết lại có một lần. Bà ta cộng trừ nhầm viết nhiều hơn mấy 10.000. Họa sĩ trực tiếp cảnh cáo nếu có lần sau sẽ giảm tiền chu cấp. Muốn lấy tiền của ông ta thật sự quá khó. Bảo mẫu cũng không dễ dàng gì. Bà ta làm việc ở đây 20 năm, nhưng mới chỉ được tăng lương 1 lần. Cũng chính là ngày họa sĩ bị chẩn đoán mắc ung thư, tiền lương mỗi tháng tăng thành 8 triệu. Cứ như vậy bảo mẫu đã kiên trì 20 năm.
Thực ra để bà ấy làm thêm 20 năm nữa cũng được, tiền lương bao nhiêu không quan tâm, lấp đầy kho báu mới là quan trọng nhất ở bên này. Sau khi bí mật bị phát hiện, Kang Gu vô cùng lo lắng, lúc đó ông ta muốn báo cảnh sát, nhưng bị họa sĩ ngăn lại. Một khi báo cảnh sát cuộc đời sẽ bị hủy hoại. Họa sĩ hứa sẽ chôn giấu chuyện này tới cuối đời, để báo đáp Yung Woo phải làm trâu làm ngựa cho ông ta. Ngày hôm sau Ji Hee phát hiện manh mối quan trọng, nhưng không dám nói cho Bina, bởi vì nếu nói cô ấy sẽ biết bà ta lấy trộm 6D ông. Bina đột nhiên bước vào dạ Ji Hee hết hồn. Cô ấy vừa nhìn đã biết mẹ có chuyện, thế là trực tiếp cướp lấy điện thoại. Còn chưa kịp đợi Bina phát tiết, Ji Hee đã bảo cô ấy xem 6D ông trước rồi nói. Bina mở ra xem, hóa ra là Yung Woo lén đổi di chúc. Vốn dĩ nó ở dưới đồng hồ nhưng lại bị bỏ vào trong két. Mina tới tìm Yung Woo, nhưng ông ta không có nhà trùng hợp chạm mặt Hee-jo. Mina đưa video cho cậu ấy xem, biểu cảm của Hee-jo khiến Mina có chút bối rối. Cậu ta cảm thấy tất cả mọi người đã bị họa sĩ trêu đùa. Mina lại tới tìm Go-sun phân tích. Dựa vào tình hình bây giờ, Yung Woo có vấn đề. Nếu di chúc ở trong đồng hồ, vậy mọi người sẽ không phải dùng thuốc ngủ, nhưng lại để vào két bảo hiểm. Tất cả sẽ phải nghĩ cách để họa sĩ ngủ say. Tuy nhiên vẫn còn một vấn đề, trong máy tính của Sun Yang có bản đồ két bảo hiểm. Hơn nữa chuyện họa sĩ dị ứng thuốc ngủ là bà ta dặn bác sĩ che giấu, vì thế rất có khả năng đây là âm mưu của hai người họ. Ở bên này Sun Yang nhìn bức tranh trong phòng khách. Nó được treo ở đây để cảnh cáo một ai đó. Mặt trời vốn dĩ màu đỏ đã bị biến thành màu trắng. Mọi người đều tưởng ý của họa sĩ là mặt trời vốn có màu trắng xanh, nhưng thực chất là ông ấy dị ứng với màu đỏ, vì thế mới vẽ thành màu trắng. Như vậy, không lâu sau Sun giam giai đoạn ghi âm cho cảnh sát. Trong này có chân tướng vụ việc Inox mất tích. Mặc dù đã quá hạn truy tố, nhưng Inox mất tích có khả năng liên quan tới việc họa sĩ gặp nạn. Cùng lúc đó, Kang Gu mang bức tranh trong phòng làm việc rời đi. Buổi tối Sun Yang tới tìm ông ta. Bà ấy bảo mình đã giao đoạn ghi âm cho cảnh sát. Vụ án của Inox đã quá thời hạn truy tố, vì thế không ảnh hưởng nhiều. Bây giờ quan trọng nhất là hoàn thành kế hoạch. Như vậy là có ý gì? Lẽ nào hai chị em đoán đúng rồi? Yung Woo và Sun Yang thật sự hợp sức hại họa sĩ sao? Vậy kế hoạch của họ rốt cuộc là gì? Sau khi trời sáng, bảo mộ đưa cho Bina một bức thư, một người thần bí nào đó nhét trong hòm. Bên trong có mấy tấm ảnh của Bina. Cô ấy sững sờ, Go-sun cầm lấy xem. Buổi tối họa sĩ xảy ra chuyện, Bina ngồi trong phòng làm việc. Lẽ nào sự ra đi của họa sĩ cũng liên quan tới cô ấy? Mina nhất thời không biết nói gì. Sau khi im lặng một lúc, cô ấy bảo mọi người, tối đó mình nhận được tin nhắn của họa sĩ. Ông ấy muốn nói chuyện riêng dặn cô. 4 giờ sáng tới phòng làm việc, nhưng Bina đợi mãi không thấy ai đến. Vì thế mới vào phòng họa sĩ kiểm tra, thấy ông ấy đang ngủ say nên ra ngoài. 4 giờ sáng nói như vậy, Bina là người cuối cùng vào phòng họa sĩ. Lẽ nào chính cô ấy tìm nicotine cùng lúc đó? Yung Woo ăn mặc lồng lộn, ông ta vô cùng hào hứng. Cuối cùng đã tới lúc trở mình. Tiết mục tối nay sẽ vạch trần sự thật về bức tranh của họa sĩ. Yung Woo là khách mời đặc biệt, ông ta cực kỳ thành khẩn nói với mọi người. Thực ra tranh của họa sĩ đều do mình vẽ. Từ 15 năm trước Yung Woo đã trở thành nô lệ của ông ta. Yung Woo nói với mọi người, tranh của họa sĩ đều do mình vẽ. Đây là chủ đề cực kỳ nhạy cảm trong giới nghệ thuật. Để chứng minh chuyện này, Yung Woo còn mang một bức tranh đến. Lúc này đột nhiên xuất hiện tình huống bất ngờ. Có người tố cáo Yung Woo sát hại Inox, mất tích nhiều năm nay, mà ông ta lập tức biến sắc nhưng không chịu thừa nhận. Người tố cáo gửi đoạn ghi âm đến. Yung Woo nghe xong vô cùng hoảng loạn. Sau khi phát đoạn ghi âm xong, thì dấu xuất hiện trên T6 là cậu ấy tố cáo ông ta. Kế hoạch của Yung Woo bị phá hỏng, có điều ông ta vẫn không thừa nhận. Người dẫn chương trình hỏi Yung Woo, chuyên gia tay in có phải sự thật không? Nhưng ông ta chỉ nhấn mạnh, tranh của họa sĩ chính là của mình. MC lại bảo do ông ta sát hại In Ge-suk nên mới phải vẽ tranh cho họa sĩ. Đúng không? Yung Woo vô cùng tức giận. Đã nói bức tranh đó là của mình, rồi ông ta bày thần bỏ đi. Các báo đài lớn cũng đưa tin về chuyện này. Yung Woo còn chưa kịp nổi tiếng đã đứt giữa chừng. Ông ta cực kỳ tức giận. Hee-jo bỗng nhiên xuất hiện trước mặt. Cậu ấy không định tiễn Yung Woo, để ông ta phải sống cả đời trong nỗi ám ảnh. Bem người mới là trừng phạt tốt nhất. Yung Woo không có dũng khí đối mặt với Hee-jun. Cậu ấy bảo ông ta phi tang bố mình ở đâu. Hee-jo không nói cho cậu ấy, mà bảo rằng đó không phải lỗi của mình. Tất cả đều do họa sĩ độc ác. Hee-jun bảo rằng đây là lỗi của ông ta, đừng đổ tội cho người khác. Chính ông ta lựa chọn làm nô lệ cho họa sĩ, kết thúc 15 năm sống trong đau khổ. Vẫn còn rất nhiều 15 năm nữa đợi ông ta. Yung Woo tức giận rời đi. Sau khi Sun Yang biết tin kế hoạch bày bại, bà ta cảm thấy vô cùng giận dữ. Lúc này Yung Woo gọi điện tới, nhưng bà ấy không nghe. Ông ta đã bị vứt bỏ rồi sao ở bên này? Tina vô tội đã không còn vô tội nữa. Mọi người đều nghi ngờ cô ấy tiêm nicotine. Chỉ có Gi Hee nói đỡ cho cô ấy, nhưng bây giờ nói gì cũng vô ích. Nếu không làm việc gì có lỗi, tại sao phải nói dối? Nếu như không có những bức hình này, em là còn không chịu thừa nhận. Gi Hee kéo Mina trở về phòng, hỏi cô ấy rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Mina hình như có gì đó khó nói. Sau khi im lặng một hồi mới bảo mình rất sợ. Tối đó đột nhiên nhận được tin nhắn của họa sĩ.
Cô ấy cũng rất bất ngờ. Hơn 2 giờ sáng Gi-hee đọc trộm di chúc trở về. Sau khi lo lắng một lúc cũng ngủ tiếp đi. 4 giờ sáng Mina tỉnh dậy. Cô ấy đến phòng làm việc như đã hẹn, nhưng đợi mãi không thấy họa sĩ xuống. Mina đi lên xem phát hiện ông ấy đang ngủ. Vốn dĩ không để tâm lắm, ai ngờ hôm sau họa sĩ đã bay màu. Biết rằng tối đó ngoài mình ra, còn có người khác bước vào phòng, hơn nữa còn cho ông ấy uống thuốc ngủ. Mina rất sợ hãi. Cô ấy bảo rằng mình không tiêm nicotine, nhưng tình hình hiện giờ, người duy nhất tin cô ấy chỉ có mẹ thôi. Các chun chắc chắn không tin Mina che giấu chuyện. Mình vào phòng họa sĩ, sau đó ra về điều tra sự thật. Vừa nhìn đã biết mục đích không đơn giản. Hai mẹ con lấy lý do sửa nhà để đến đây. Ở thực tế là không có tiền nên tới để cướp tài sản. Go-sun phát hiện Young-woo đã lên hát sất. Bọn họ lúc này mới biết In-gak bị ông ta sát hại. Tranh của họa sĩ là do Young-woo vẽ. Đúng là không thể nhìn người khác qua vẻ ngoài lúc này. Young-woo quay về ba người sợ hãi không dám nói câu nào. Cùng lúc đó Gi-hee giúp Bina nghĩ cách đối phó. Họa sĩ bảo cô 4 giờ sáng tới phòng làm việc làm gì. Hành động này rất kỳ lạ. Quan trọng nhất là ai chụp trộm Bina. Đây mới là trọng điểm. Nếu có thể chụp Bina 4 giờ sáng ở phòng làm việc, vậy thì người chụp trộm nhất định cũng ở đó. Nếu không phải Bina tiêm nicotine vậy, chính là người đấy tiêm ở bên này. Young-woo xông thẳng vào phòng Sun Jang. Bà ấy trách ông ta đã phá hỏng tất cả. Kế hoạch sắp thành công, vậy mà ông ta lại trở thành điểm chú ý của dư luận. Young-woo tưởng rằng mình đang vạch trần việc xấu xa của họa sĩ. Không ngờ bây giờ lại vạch trần việc ác của ông ta Sun. Yang khuyên Young-woo tránh đi trước, đợi sự việc lắng lại rồi nói tiếp, đồng thời đừng bất ngờ tìm tới đây. Rất nhiều người đang nhìn họ. Sun Jang sợ bản thân cũng bị nghi ngờ. Ở phòng làm việc, Gi-hee bắt đầu tìm vị trí của người chụp trộm. Cuối cùng cũng xứng với cái tên của mình. Vị trí là ở sau điều hòa. 4 giờ sáng Bina được họa sĩ gọi tới. Còn người chụp trộm thì sao? Rất có thể đã rơi đồ gì đó ở đây. Đang tìm kiếm thì bảo mẫu đến. Gi-hee nhanh chóng phát hiện ra điểm không đúng. Có một lọ thuốc màu trông khác hoàn toàn. Bà ấy ngửi thử, hình như không phải vừa dứt lời đã bất tỉnh. Nhân sự bảo mẫu ngửi thử cũng trúng chiêu. Đây đâu phải thuốc màu gì, rõ ràng là nicotine. Young-woo đứng bên cạnh quan sát, không nói câu gì liền rời đi. Một lát sau Gi-hee tỉnh dậy trước sau đó đến bảo mẫu. Các chun nghi ngờ nicotine là Bina bỏ vào dù sao. 4 giờ sáng cô ấy ở phòng làm việc, Bina không thừa nhận, nhưng cũng không lấy ra được chứng cứ. Gi-hee chĩa mũi tên vào người chụp trộm, nhưng các chun vẫn luôn nhắm vào. Bina không chịu dứt, không có gì tại sao phải nói dối. Gi-hee kéo Bina ra sau lưng. Ai dám động vào con gái bà ta sẽ liều mạng với người đó. Bảo mẫu đưa Bina đi. Không ai hiểu rõ phòng làm việc hơn bà ấy, bởi vì trong đó có chứa kho báu của bà ta. Điều này đương nhiên không thể nói cho Bina biết. Bảo mẫu chỉ bảo rằng ở đó vốn dĩ không có nicotine. Hơn nữa bà ấy tin Bina không phải người xấu. Hi tin Bina đó là vì tình mẹ con. Còn bảo mẫu rốt cuộc vì gì vậy? Sau khi thấy Hi quay về bảo mẫu có chút đau lòng. Bina vẫn không biết chuyện gì xảy ra. Bà ấy lập tức giải thích mọi chuyện. Thay Jun để báo thù cho bố. Đã nhẫn nhịn ở căn nhà này 15 năm. Bina cũng không ngờ cậu ấy lại đáng thương như vậy. Cô ấy muốn tới an ủi, nhưng lại không biết an ủi thế nào. Chuyện của Bin khiến Go-sun chịu đả kích rất lớn. Cô ấy vốn tưởng có thể làm chị em tốt, không ngờ lại bị lợi dụng. Bina cũng không biết phải giải thích thế nào. Sau khi về phòng, Gi-hee vẫn đang nghĩ cách để chứng minh trong sạch cho con gái. Bina không quan tâm Gi-hee. Liều mạng như vậy không phải vì tình yêu, mà vì tài sản, bởi vì bà ta đã mất quyền thừa kế. Nếu Bina cũng mất vậy thì một đồng cũng không lấy được. Gi-hee có chút đau lòng. Bà ta thích tiền nhưng con gái sắp thành thủ phạm bem người rồi. Sao bà ta có thể chỉ nghĩ đến tiền được chứ? Lời của Bina như cứa vào trái tim bà ấy. Gi-hee đang chuẩn bị rơi nước mắt, bảo mẫu đột nhiên xuất hiện. Hai người lại quay về tìm Bina, hỏi cô ấy kịch bản lúc trước lấy từ chỗ Sun Jang có còn không. Bina nhất thời không hiểu bọn họ đang nói gì. Bảo mẫu nói rằng lần trước cô ấy bảo mình vào phòng Sun Yang, bà ấy đã tìm thấy kịch bản trong thùng rác. Bina lúc này mới nhớ ra kịch bản vẫn còn. Nhưng trong đó có điểm gì kỳ lạ, sao bên trên có một đoạn như thế này? Đáng sợ nhất là con gái của hồ ly tinh Dr. Gun, cô ấy dùng độc hại chết bố. Cảnh này không phải đang xảy ra sao? Dr. Gun là Bina còn độc là nicotine. Đây không phải đang biết chuyện nhà họ sao? Gi-hee cầm kịch bản tới tìm Sun Jang. Đây căn bản không phải kịch bản, mà là kế hoạch mem người. Sun Jang bật cười bảo Gi-hee báo cảnh sát đi. Nguyên nhân bay màu của họa sĩ là thuốc ngủ, không phải nicotine. Gi-hee không thể nhìn nổi dáng vẻ cao cao, tại thượng của bà ta nữa. Hai người lập tức lao vào cãi nhau. Gi-hee hỏi Sun Yang không coi mình là người đúng không? Sun Jang bảo bà ta làm việc khác người thì sao? Coi là người được 25 rồi làm ầm ĩ đủ chưa? Gi-hee đột nhiên bình tĩnh lại, xen vào hôn nhân của người khác, quả thật là lỗi của bà ấy. Năm đó Gi-hee còn quá trẻ, không kiểm soát được tình cảm của mình. Sun Yang từng chịu khổ, nhưng bà ấy cũng không dễ dàng gì. Sinh con riêng làm tiểu ba bị người đời chỉ trỏ. Gi-hee cũng hối hận về quyết định ban đầu, nhưng cũng vô ích, không thể nào quay lại như trước được nữa. Bà ấy bám lấy họa sĩ, chọc giận Sun Jang không phải vì sợ hãi sao?
sợ họa sĩ bỏ rơi mình giống như vứt bỏ Bina. Con bé đã đủ khổ rồi để Bina trở thành đứa trẻ. Có đủ bố mẹ là quyết tâm lớn nhất của bà ấy. Sun Yang không hứng thú với câu chuyện của mẹ con họ. Gihi bảo có gì cứ chĩa vào bà ấy, đừng động tới Bina. Sun Yang vẫn giữ thái độ lạnh lùng mọi ngày. Gihi lau nước mắt dứt khoát rời đi. Mina đứng ngoài cửa đã nghe thấy hết cuộc nói chuyện giữa hai người. Gihi giang hai tay ra ôm con gái vào lòng. Khoảnh khắc này, Mina cuối cùng đã hiểu thế nào là tình mẫu tử. Sun Giang tối sầm mặt nhìn, hai người khi ăn tối gót chun lại bắt đầu gây chuyện. Gihi ra mặt thay Bina, gót chun muốn báo cảnh sát xử lý, Sun Giang không ý kiến. Dù sao Bina cũng nói dối phải tiếp nhận điều tra. Lời nói dối của cô ấy nói không chừng sẽ ảnh hưởng đến vụ án. Không, đã ảnh hưởng nghiêm trọng rồi làm ra hành động như vậy mà vẫn tìm người khác nói, lý lẽ lúc đó không cảm thấy hổ thẹn sao? Luôn bày ra dáng vẻ vô tội. Nếu Sun Yang nhớ không nhầm thì tiền sử bạo lực của Gihi thực ra là tác phẩm của Mina. Vẻ ngoài đơn thuần này rốt cuộc đang che giấu bí mật gì? Em là chỉ có mình Vina biết. Người luôn tìm kiếm sự thật lại đang che giấu sự thật. Mọi người nói xem có nực cười không nghe. Tới đây, Mina đành thừa nhận tội bạo lực là cô ấy gây ra. Sun Yang tiếp tục công kích, vừa nói dối vừa bạo lực. Bây giờ em là chẳng ai tin cô ấy được nữa. Nhìn biểu cảm của mọi người, có thể thấy ai cũng nghĩ vậy. Bữa tối này không thể ăn nổi nữa. Bây giờ không ai là đối thủ của Sun Yang. Vậy tiền án bạo lực trước đây là gì? Có một lần Gihi bị chế nhạo là tiểu ba. Tina không nhìn nổi trực tiếp quánh đối phương. Sau đó Gihi chịu tội thay cô ấy ở bên này. Sun Yang đang gọi điện cho Ganggu, khi dâu đứng ngoài cửa nghe lén. Sun Yang nói có lẽ Bina sẽ tự từ bỏ tài sản. Sau đó hai người hẹn gặp mặt, Hagun cũng đi theo. Sun Yang bảo Yung U cố gắng nhẫn nhịn, chuyện của Ingok rất nhanh sẽ qua đi. Bây giờ Hagan rất tin tưởng bà ta. Sun Yang sẽ nghĩ cách xử lý cậu ấy. Hae-jun khó chịu vô cùng, lại bị lợi dụng rồi. Cậu ấy vào phòng Sun Yang tìm kiếm bản ghi âm, không tìm thấy nhưng phát hiện ảnh chụp trộm Mina. Lúc này Sun Yang quay về, Hae-jun cầm bức ảnh rời đi. Không giải thích cũng không nghe giải thích, cậu ấy đưa ảnh cho Bina. Đây rất có thể là kế hoạch của Sun Yang và Ganggu. Mục đích là để Bina từ bỏ tài sản ở bên này. Sun Yang gọi Ganggu quay về, bức ảnh ông ta chụp đã bị phát hiện, vì thế phải quay về giải thích. Rõ ràng lúc này Gihi cầm bức ảnh giải thích với mọi người. Đây đều là âm mưu của Sun Yang. Mina coi như rửa sạch được nghi ngờ. Một lát sau Yung-woo quay về. Hae-jun hỏi ông ta có quan hệ gì với Sun Yang. Tại sao phải ép Bina từ bỏ tài sản? Làm nô lệ của họa sĩ chưa đủ, còn muốn làm nô lệ của Sun Yang nữa sao? Yung-woo nghe xong chỉ biết câm nín. Ông ta chạy vào chất vấn Sun Yang đang lợi dụng mình à? Sao Hae-gun lại biết kế hoạch của họ? Sun Yang không hiểu ông ta nói gì. Yung-woo lấy một cuốn sổ ra bên trên, ghi lại tất cả cuộc nói chuyện của họ. Chỉ cần Sun Yang phản bội, ông ta sẽ công khai cuốn sổ này. Sun Yang bật cười, bảo rằng Yung-woo và họa sĩ không khác gì nhau, thậm chí còn tham lam hơn họa sĩ. Yung-woo muốn tiễn ông ta lâu rồi, nhưng vẫn chưa lên được kế hoạch. Còn Sun Yang có kế hoạch, nên hai người mới hợp tác với nhau. Yung-woo dòm ngó đến danh tiếng và tài sản của họa sĩ, vậy mà còn nói đều vì Sun Yang. Thật đúng là nực cười. Hợp tác giữa hai người kết thúc tại đây. Yung-woo muốn dùng cuốn sổ uy hiếp Sun Yang, nhưng bà ta không bị mắc bẫy bởi vì quá hiểu Yung-woo. Ông ta không có gan đó. Yung-woo bị Sun Yang nói xong, lại bị mọi người sỉ nhục, khóa vàng in các mà còn có mặt mũi. Quay lại ông ta bảo rằng thì sao? Đây là nhà của mình, tại sao không được quay về? Ji nghi ngờ người tiêm nicotine là Ganggu. Ông ta lại bảo thì sao? Họa sĩ xấu xa như vậy éo không phải tốt hơn à? Khi inbox cất, Ganggu muốn báo cảnh sát nhưng bị họa sĩ ngăn lại. Gihi đột nhiên nghĩ tới một chuyện. Lẽ nào người ném chậu hoa và tương tác Bina cũng là Yung-woo, làm không sai tiêm nicotine và đánh lén Bina? Đều là ông ta gây ra. Vốn dĩ Yung-woo không như vậy, là do hiệp sĩ ép ông ta phát điên. Yung-woo từng cầu xin họa sĩ tha cho mình một mạng, nhưng ông ta lại muốn hành hạ Yung-woo cả đời. Yung-woo tháo bức tranh ở phòng khách xuống, Go-chun muốn ngăn lại ông ấy, bảo đây là tranh của mình. Dựa vào cái gì mà không được lấy? Yung-woo đã hoàn toàn phát điên. Ông ấy cầm bức tranh vào phòng làm việc. Mặt trời phải là màu đỏ, đây mới là tác phẩm hoàn chỉnh. Yung-woo mang tranh đi không ai dám ngăn cản. Bina đuổi theo, hỏi ông ấy lý do muốn trừ khử mình là gì. Yung-woo chỉ biết nói xin lỗi. Ông ta đưa cuốn sổ cho Bina, coi như quà tặng cô ấy một người. Một xe một tranh cứ như vậy, rời khỏi biệt thự trên đường đi. Yung-woo đột nhiên ngửa ngáy khắp người, dường như có hàng nghìn con kiến đang bỏ vậy. Cùng lúc đó Vina bắt đầu đọc cuốn sổ. Ngày 28 tháng 6 năm 2020, họa sĩ tụ tập mọi người lại với nhau. Kế hoạch của mình và Sun Giang cũng bắt đầu. Thuốc ngủ và nicotine đã chuẩn bị xong. Rốt cuộc tại sao họa sĩ lại đằng xuất ở bên này? Trên người Yung-woo bắt đầu xuất hiện nốt đỏ. Đây là biểu hiện của dị ứng. Ông ấy dừng xe bên đường, thật sự không lái nổi nữa. Người nổi mẩn thì không nói, thậm chí còn không thở nổi. Sun Yang gọi điện cho Yung-woo, nhưng ông ta căn bản không nghe nổi. Vào giây phút cuối cùng của cuộc đời, trong đầu xuất hiện nụ cười rạng rỡ của Sun Yang. Ông ấy ngừng vùng vẫy, cuộc sống nô lệ chấm dứt.
mạng sống cũng kết thúc từ đây. Điện thoại của Yung U không có người nghe, Sun Yang bất giác lo lắng. Ở bên này Biner vẫn đang đọc quyển sổ. Hóa ra 1 tháng trước, Sun Yang cho họa sĩ uống thuốc ngủ, chính là để lén đọc di chúc họa sĩ. Dị ứng thuốc ngủ là phát hiện bất ngờ. Sau đó Sun Yang tới tìm Yung U. Bà ta biết họa sĩ muốn dùng di chúc thử lòng mọi người, vì thế mới lập ra kế hoạch thuốc ngủ. Mina là người ưu tiên được thừa kế, đương nhiên sẽ trở thành mục tiêu tấn công đầu tiên. Sun Yang lén lút đổi thư của họa sĩ nhìn bên ngoài, giống y hệt nhưng nội dung lại khác hoàn toàn. Tất cả chỉ đợi đến ngày sinh nhật của họa sĩ. Tối đó khoảng 11 giờ Bảo mẫu gặp Sun Giang. Bảo mẫu chuẩn bị mang máy tạo độ ẩm cho họa sĩ. Sun Giang lập tức đòi làm hộ. Lúc đó họa sĩ đã không ổn rồi, ông ấy liều mạng cầu cứu. Sun Yang ngồi bên cạnh quan sát. 20 năm qua bà ấy vẫn luôn sống trong địa ngục. Bây giờ đã được giải thoát rồi. Bà ta nhìn họa sĩ đau khổ đến chết, trong lòng vừa vui vừa buồn. Câu cuối cùng mà Sun Yang nói với ông ta chính là sau khi ly hôn, ông ấy không nên tới tìm mình, không nên kéo mình quay lại địa ngục. Họa sĩ nổi tiếng qua đời trong biệt thự, chân tướng cũng dần được hé lộ. Vina tiếp tục đọc cuốn sổ mà Yung U để lại. Hóa ra ông ấy đã sớm biết chuyện họa sĩ khỏi bệnh. Lúc đó Gangu rất tức giận, vốn tưởng cuộc sống nô lệ sắp kết thúc, không ngờ vẫn phải tiếp tục. Ông ấy không ngừng gào thét, trách than ông trời bất công. 1 năm trước chính thức từ bỏ sự nghiệp, quay lại chăm sóc họa sĩ. Yung U vô cùng đau lòng. Họa sĩ phản bội, Sun Giang có con riêng với người phụ nữ khác, không hề biết gì về việc vợ mang bầu và sảy thai. Mina sững sờ, không ngờ Sun Giang từng mang thai và bị sảy. Chẳng trách bà ta hận họa sĩ như vậy, đó là chuyện xảy ra rất lâu về trước. Bà ấy không chỉ sảy thai, mà còn mất đi khả năng làm mẹ cả đời này, không thể có con được nữa. Sun Yang vốn muốn nói chuyện này cho họa sĩ, nhưng ông ta lại lấy đơn ly dị ra. Lời nói đến miệng đành ngậm ngùi nuốt vào, nước mắt bất giác rơi xuống. Mina đọc xong tất cả nội dung trong cuốn sổ, cũng coi như hiểu hơn về ngôi nhà này. Cô ấy vào phòng họa sĩ, lấy bức tranh treo trước két bảo hiểm xuống. Jihi hỏi con gái muốn làm gì, Mina trực tiếp đập xuống đất. Một bức tranh khác được giấu bên trong rơi ra ngoài, những người khác đều nhao nhao chạy đến. Bức tranh bị giấu bên trong là đả kích lớn nhất với Sun Yang, bởi vì đó chính là bà ta, họa sĩ và đứa con đã mất của họ. Hóa ra ông ấy biết chuyện, sảy thai trong lòng vẫn luôn có vị trí cho Sun Yang. Họa sĩ vẽ mình và bà ấy ở bên nhau, đủ để chứng minh tình cảm ông ấy dành cho Sun Yang. Bà ta có thể tha thứ cho họa sĩ không? Dù sao Biner cũng sẽ không tha thứ lúc trước cô ấy luôn. Khao khát tình yêu của bố bây giờ không cần nữa, bởi vì tất cả những việc ông ta làm đủ khiến Mina cảm thấy bầy vọng ở bên này. Sun Yang nhìn bức tranh bị giấu, cảm xúc vô cùng hỗn độn. Có một lần bà ấy phải đi công tác, họa sĩ luôn nghi ngờ bà ấy nói dối, thật ra là để đi ngoại tình. Hai người đã không còn ân ái như lúc trước. Sun Yang muốn hoàn toàn kết thúc với ông ta, nhưng họa sĩ lại hỏi bà ấy một vấn đề: nếu bọn họ có con thì mọi chuyện sẽ khác đúng không? Họa sĩ vẫn luôn muốn có con nhưng Sun Yang từ chối, vì thế ông ta mới sinh một đứa với Hihi. Mina đột nhiên xông vào phòng đặt cuốn sổ lên bàn. Sun Yang tưởng cô ấy đang uy hiếp mình, bà ta sẽ không đầu thú, cũng sẽ không chịu làm nô lệ như Gangu Biner. Không có ý đó, chuyện này cô ấy không muốn ke nữa. Tự thú hay không là chuyện của Sun Yang, không liên quan tới cô. Việc làm của Bin khiến bà ta hoàn toàn gục ngã. Muốn làm gì thì làm, nói thẳng ra không được à? Luôn bắt người ta phải đoán làm vậy thú vị lắm. Sao Biner không quan tâm? Sun Giang suýt nữa bị tức chết. Một lát sau cảnh sát tới biệt thự, mọi người lúc này mới biết Yung U xảy ra chuyện. Trên xe chỉ có một bức tranh nguyên nhân đang xuất, phải chờ kết quả khám nghiệm tử thi mới biết Sun Yu từ bỏ cuộc sống tạm bỡ lựa chọn kết liễu mạng sống. Cuốn sổ vẫn đặt trên bàn, Yung U không vạch trần bà ta. Sun Yang mở ra xem bên trong, ghi lại toàn bộ kế hoạch của hai người từ bắt đầu tới khi kết thúc, không thiếu một chữ. Sun Yang bật cười điên cuồng, trước giờ vẫn luôn nói người khác là quái vật, hóa ra bản thân mới là quái vật thật sự ở bên này. Go Chun bắt đầu nổi ý đồ xấu. Họa sĩ đang xuất rồi, Yung Hu cũng đã hẹo, nếu không hành động thì sẽ không lấy được một đồng nào. Sáng sớm tiếng hét của bảo mẫu gây chấn động, căn nhà tranh của họa sĩ đã mất sạch. Go Chun tìm thấy một tờ giấy, đừng tìm tôi vô ích thôi. Đây là nét chữ của Go Chun. Hóa ra tên lừa đảo đó đã lấy cắp tranh đi rồi. Luật sư cũng đi tới. Go Chun không chỉ lấy trộm tranh, mà còn trộm cả di chúc hắn ta. Đúng là gây chuyện lớn rồi. Người khó chịu nhất lúc này là Go Chun. Có điều may mà cô ấy đã quen rồi. Mina xin lỗi Go Chun vì đã không nói chuyện vào phòng làm việc. Đó là vì cô ấy sợ sẽ đánh mất sự tin tưởng, mà không dễ gì có được. Go Chun không chấp nhận lời xin lỗi. Cô ấy thậm chí còn không tin bố, chỉ tin Mina, vậy mà cuối cùng lại bị lừa gạt. Mina tiếp tục thừa nhận lỗi lầm. Cô ấy không muốn mất đi tình chị em này. Không lâu sau, cảnh sát đưa Hizou tới một nơi, kính út bị vùi lấp ở đó. Nơi này Yung U đã nói với cậu trước khi đi. Sejun khóc không thành tiếng, bố nói đi rồi sẽ về. Nhưng trước mắt đã 15 năm trôi qua, khi về chỉ còn lại bộ xương. Bên này đang đau khổ tột cùng, còn Gyo Chun bên kia cười không khép miệng. Hắn muốn tổ chức lễ truy điệu,
mọi người ở biệt thự nhanh chóng nhận được tin Go Chun tổ chức lễ truy điệu cho họa sĩ. Dù gì hài hước vậy, ai chẳng biết mục đích của hắn là bán tranh. Khi Dâu tới tìm Biner, bọn họ đều không quan tâm đến tài sản. Hejun có một đề nghị quyên góp tài sản cho xã hội, không thể để Go Chun nuốt trọn. Lúc này Sun Yang chuẩn bị đi đầu thú. Bà ta đã nghĩ thông suốt, nhận ra lỗi lầm của mình. Bản thân đã vượt quá giới hạn. Biner nói rằng đầu thú cũng được, nhưng phải giúp một chuyện trước. Sau khi nói xong, Biner lại tới tìm bảo mẫu, còn Hejun tìm đến Go Chun. Cô ấy bên này không vấn đề gì. Bảo mẫu mặc dù không vui, nhưng cuối cùng vẫn đồng ý ở bên này. Go Chun cũng chuẩn bị xong, hắn nói với người phụ trách, gần đây có người làm giả di chúc của họa sĩ, nếu có ai mang đến tuyệt đối đừng tin. Lúc này bọn họ lại gặp rắc rối với Hihi. Ngoài Go Chun ra, người yêu tiền nhất chính là bà ấy. Bảo Hihi từ bỏ tài sản quyên góp cho xã hội. Đây không phải muốn lấy mạng bà ta sao? Biner luôn miệng gọi mẹ ngọt xớt, sau đó liên tục xin lỗi vì đã để bà ấy chịu khổ. Hihi không chịu nổi sự đáng yêu này, cuối cùng vẫn phải đồng ý. Buổi họp tác chiến đầu tiên bắt đầu. Hizou đã lên kế hoạch kỹ càng, tất cả phải phối hợp ăn ý mới có thể lật đổ âm mưu của Go Chun. Mọi người đang nghĩ cách xử lý bảo vệ. Go Chun đột nhiên nói rằng dùng thuốc ngủ đi. Những người khác đều biến sắc, có những thứ không nên nhắc thì hơn. Không lâu sau, lễ truy điệu đã chuẩn bị xong. Go Chun nhấn mạnh phải chú ý người giả mạo di chúc, tuyệt đối không được để họ vào. Cùng lúc đó, nhóm người ở biệt thự bắt đầu hành động. Bọn họ đến trước cửa, không được Go Chun ở đó, không lẻn vào được. Bảo mẫu lên sàn đầu tiên, nhiệm vụ của bà ấy là xử lý Go Chun. Ăn mặc sang trọng thế này, nhìn là biết người có tiền. Go Chun đương nhiên phải đích thân phục vụ. Sau khi đánh lạc hướng, hắn cả đội trực tiếp đi vào. Tiếp đến chính là phần diễn xuất. Go Chun đột nhiên hét lớn, bảo Hagan cố ý phá hỏng tác phẩm. Nhân viên đến xem tình hình, Hagan nhân cơ hội lấy thẻ của cậu ta. Go Chun cũng thuận lợi, lấy được một cái Gihi và Biner một nhóm. Nhiệm vụ của hai mẹ con chính là đối phó với người quản lý hội trường. Go Chun đang dẫn bảo mẫu đi tham quan, hắn ta cố gắng giới thiệu từng tác phẩm. Bảo mẫu không nói một câu nào, bởi vì mở miệng sẽ bại lộ thân phận. Nhân viên đột nhiên chạy đến thông báo, có người tự xưng là con gái họa sĩ đến. Bảo mẫu lập tức kéo Go Chun lại, không để hắn đi nhưng đâu có ngăn được. Mất một khách hàng không sao, nhưng cả lễ truy điệu bị phá hỏng thì không thể được. Ở bên này, Hizou thay quần áo chuẩn bị vào phòng máy móc, nhưng không ngờ thẻ nhân viên cũng không mở được. Hơn nữa còn bị một người khác phát. Hiện may mà cậu ấy có nhan sắc, hơn nữa đối phương còn là con gái, không hề nghi ngờ, thậm chí còn mở cửa giúp Hagun bên này thoát khỏi nguy hiểm. Go Chun cũng suýt bị bại lộ, may mà tâm trí Go Chun đang tập trung vào Biner, không quan tâm điều gì khác. Lúc này Biner lấy chứng minh thư cho quản lý xem, nhưng Go Chun từng nhắc nhở có người làm giả di chúc, vì thế cô ta không tin. Hihi bảo rằng Go Chun là tên lừa đảo, quản lý vẫn không tin. Lúc này Go Chun đi đến, Hihi bắt đầu cảm giả một trận. Quản lý bảo bọn họ ra ngoài nói, để lại một mình Minu trong phòng. Go Chun cũng bắt đầu hành động. Cô ấy thông báo cho nhân viên lãnh đạo, dặn 10 giờ tắt đèn, hình như có hoạt động gì đặc biệt, nếu không tin thì gọi điện hỏi quản lý. Nhân viên lập tức gọi đến, Mina nhanh chóng nghe máy. Chuyện 10 giờ tắt đèn đã xong. Cùng lúc đó, Hizou cũng bắt đầu thực hiện nhiệm vụ. Chúng ta phải cho cậu ấy một like. Một sinh viên đại học luật, không chỉ biết nghe lén mà còn làm cả hacker. Ở bên này, Gihi và Gatchun vẫn đang cãi nhau. Hắn ta mặt dày quá mức còn bảo mình không quên Gihi. Vin hoàn thành xong nhiệm vụ lập tức giá hiệu cho bà ấy. Gihi ngừng cãi nhau rời đi, không quay đầu nhìn lại. Lễ truy điệu cuối cùng cũng chuyển thành buổi đấu giá. Bảo mẫu và Sun Yang cũng có mặt. Bức tranh đầu tiên đã nổi tiếng từ lâu, giá khởi điểm 100 triệu, cạnh tranh rất ác liệt. Khi tăng giá lên 200 triệu, đèn đột nhiên tắt, rồi trên màn hình hiển thị dòng chữ không đồng. Những người khác tiến vào hiện trường. Tiếp đó Young-woo xuất hiện trên màn hình lớn. Ở đây không có bức tranh nào do họa sĩ vẽ, toàn bộ đều là tác phẩm của ông ta. Việc ác của Go Chun bị vạch trần, danh tiếng sụp đổ. Sau đó giọng Go Chun vang lên, hắn từng đề nghị Young-woo lợi dụng lễ truy điệu để bán tranh. Quản lý ở đây thật sự chỉ muốn chui xuống lỗ, không ngờ lại tin lời tên lừa đảo. Cho dù Go Chun có giải thích thế nào, mọi người cũng không mua tranh nữa. Bảo mẫu cũng không giả vờ nữa, bà ta tặng hẳn 4 chữ tự làm tự chịu. Sun Yang không nói gì, chỉ nhìn hắn rồi lắc đầu. Go Chun có được tất cả tác phẩm của họa sĩ, nhưng chẳng có ích gì, không bán được cái nào cả. Sau khi làm xong việc, Sun Yang cũng nên đi rồi, bà ta tặng Biner một câu: sống thật tốt, đừng làm việc ác như bà ấy. Sun Yang không lừa người, bà ta thật sự đi đầu thú. Sau khi họa sĩ thân bại danh liệt, tài sản hàng trăm tỷ hóa thành hư không, chỉ còn lại căn biệt thự bảo mẫu còn đỡ. Có tay có chân, tìm việc khác làm là được. Hơn nữa còn có tiền dưỡng lão. Nhưng Gihi không may mắn như vậy, họa sĩ là thu nhập chính của bà ta. Bây giờ ông ấy teo rồi, tiền cũng không còn. Gihi phải suy nghĩ xem sau này sống thế nào, nói cách khác là làm thế nào để sinh tồn. Mọi người lần lượt rời khỏi biệt thự, không chút lưu luyến. Mấy tháng sau, Gihi vào tù thăm Sun Yang, kể cho bà ấy những chuyện xảy ra gần đây. Bây giờ Gihi làm việc ở cửa hàng tiện lợi,
nhưng tính cách ngang ngược, không muốn bị người khác bắt nạt, vì thế công việc cũng có thể nói là khá vất vả. Sun Yang vẫn lạnh lùng như trước đây, nói xong rồi thì đi đi, đây cũng không phải nơi tốt đẹp gì. Sau này đừng đến nữa, Gi Hee nghiêm túc nói rằng, nếu mình không chen vào cuộc sống của Sun Yang, có phải sẽ không xảy ra chuyện này không? Sun Yang không trách Gi Hee, đây đều là lựa chọn của bà ấy. Bina đứng bên ngoài chờ không vào trong. Trên đường về nhà cô ấy đề nghị bán xe đi, Gi Hee không đồng ý, đây là thứ giá trị nhất của bà ấy. Nếu không phải Bina từ bỏ tài sản, bà ta cũng không phải sống khổ như bây giờ. Phải nói là thực sự quá đáng tiếc, nhưng Gi Hee không hối hận. Đây là con đường mà bà ấy chọn cuối cùng. Bảo mẫu lên tu tâm dưỡng tính, Go Sun ở lại vườn hoa. Hee dâu Chun đội mũ lên bắt chước họa sĩ. Trong cửa hàng tiện lợi có vị khách thái độ không tốt. Gi Hee cảm thấy chướng mắt khi trả tiền thừa, cố tình ném đồng xu xuống bàn. Đừng tưởng khách hàng là thượng đế, muốn làm thượng đế thì lên trời mua. Bina đang đọc sách, bỗng nhiên một cô gái đi tới bên cạnh. Cô ấy nhớ lại bản thân khi còn nhỏ, năm đó vô tình rơi xuống nước, là Sun Yang đã cứu cô hóa ra. Ám ảnh về tuổi thơ đều là Bina tự tưởng tượng ra. Sun Yang không muốn hại cô ấy. Bộ phim bản chất thật đến đây là kết thúc.